Cô bé tên là Nha Nha. Trong những năm 80 ăn không đủ no này, cô bé mới chỉ 4 tuổi, đã phải cùng người mẹ đang bệnh nặng, tự mình bươn trải cuộc sống. Chỉ vì mẹ lâm bệnh, bà nội chê không chữa khỏi được, lấy lý do là lãng phí tiền bạc, đuổi Tống Xuân Chi và bé Nha Nha, 14 tuổi ra khỏi cửa nhà, vứt bỏ lại trong căn nhà cũ. Mẹ ơi, mẹ có lạnh không? Nha Nha đừng lo cho mẹ nữa, mẹ không xong rồi. Thầy thuốc trong thôn nói mẹ bị phát dược tử, triệu chứng rất nghiêm trọng. Nha Nha không muốn mẹ ra đi, Nha Nha muốn mẹ được sống. Mẹ đừng sợ, Nha Nha có cách rồi. Mẹ chờ Nha Nha một chút nhé. Nha Nha lạch bạch chạy ra ngoài. Cô bé định ra bếp lấy ít củi đốt lửa để sưởi ấm cho mẹ. Bé đến trước cửa bếp rồi bước vào trong. Khoảnh khắc bước qua cửa bỗng đến một thế giới khác. Nha Nha đứng ngay người tại chỗ. Mình vào nhầm bếp rồi sao? Sao lại đến một đại tiêu điếm đẹp đẽ lạ lẫm thế này? Chào mừng bé đã đến với siêu thị thời không. Tiếng động bất ngờ khiến Nha Nha giật mình. Cô bé ngẩng đầu nhìn về phía phát ra âm thanh, thấy một người chị mặc đồ rất đẹp đang mỉm cười nhìn mình. Em gái nhỏ đừng sợ nhé, cánh cửa sau lưng đã đưa em xuyên không, đến với một thời đại không thuộc về em. Chắc em đến từ những năm 70-80 của thế kỷ trước nhỉ? Đây là siêu thị của năm 2025. Thời đại của chị có vật tư rất phong phú. Em có thể mua mọi thứ ở chỗ của chị. Chị gái xinh đẹp ơi, chị là tiên nữ à? Chị đã nói bao nhiêu chuyện như vậy, đứa nhỏ này chẳng hiểu gì cả. Nhưng mà em ấy khen mình đẹp kìa. Bé yêu ơi, chị không phải tiên nữ đâu. Chị là chủ của siêu thị thời không này. Nhưng chị bảo gì cũng mua được. Chị thật sự không phải tiên nữ sao? Nha Nha không muốn mẹ ra đi. Nha Nha muốn mua cho mẹ sống lại. Bé con đừng khóc. Nói chị nghe, mẹ em bị sao thế? Mẹ em bị bệnh rồi. Ông bác sĩ trong thôn nói mẹ bị bệnh phát dược tử, sắp đang sốt rồi. Bé con ơi, bệnh của mẹ em có thuốc chữa mà. Em đừng khóc, chỗ chị có loại thuốc này. Em có muốn mua thuốc không? Dạ, Nha Nha muốn mua. Nha Nha muốn mẹ khỏe lại. Vậy em có tiền không? Ánh mắt Nha Nha chớp chớp, con bé không có tiền. Chị ơi, Nha Nha không có tiền nhưng Nha Nha có thể làm việc. Chị ơi, cầu xin chị cứu mẹ em với. Nha Nha sẽ làm việc giúp chị. Làm việc thì không cần đâu, không có tiền cũng không sao. Em có thể dùng đồ khác để đổi. Ví dụ như nhà em có món đồ cũ nào không? Ôi chị ơi, chị đợi em chút. Nha Nha nói xong liền chạy vù ra ngoài. Một lúc sau, Nha Nha vậy mà lại cầm một món đồ chơi sắt quay lại siêu thị thời không. Chị ơi, cái này chị lấy không? Lấy chứ, có điều cái này không biết còn dùng được không? Nếu không dùng được thì em phải trả lại tiền thuốc đấy, được không? Dạ, Nha Nha sẽ tìm cách kiếm tiền trả chị. Được rồi, chị đưa thuốc cho em mang về. Mỗi ngày cho mẹ em uống 3 lần, mỗi lần 1 viên. Em biết chưa? Nha Nha biết rồi ạ. Cảm ơn chị. Chào chị ạ. Sau khi về nhà, Nha Nha cho mẹ uống thuốc. Lúc nằm xuống thì trời đã khuya rồi. Sáng hôm sau tỉnh dậy, việc đầu tiên Nha Nha làm chính là quay về căn nhà mới của nhà họ Trần sát vách. Con bé muốn đi lấy chút đồ ăn, để lúc mẹ tỉnh dậy sẽ không bị đói. Trần Lão Thái đang ngồi sưởi nắng trong sân. Bà ta thấy Nha Nha về liền lườm nguýt. Chẳng phải mày đang ở với con mẹ đoản mệnh của mày sao? Còn vác mặt về đây làm gì? Nha Nha giả vờ như không nghe thấy, đi thẳng vào trong bếp. Nhà họ Trần đã ăn sáng xong xuôi, bát đũa xong nồi đều đã rửa sạch cả, chẳng để lại chút gì cho Nha Nha và Tống Xuân Chi. Nha Nha cũng chẳng trông mong gì họ để phần. Con bé chỉ định lấy chút đồ ăn rồi đi, thế nhưng lùng sục khắp cả gian bếp, vẫn chẳng tìm thấy chút gì để bỏ bụng. Từ tối qua con bé đã chưa được ăn gì, giờ thì cái bụng bắt đầu biểu tình, cứ kêu dồn dột không ngừng. Bọn họ chắc chắn cố tình giấu hết đồ ăn đi rồi, không muốn cho Nha Nha và mẹ ăn. Thấy Nha Nha ở trong bếp mãi không ra, Trần Lão Thái bắt đầu thấy nghi hoặc. Bà ta đi tới nhà bếp, phát hiện trong bếp chẳng thấy bóng dáng Nha Nha đâu. Bà ta vỗ đùi một cái. Hỏng rồi, không lẽ để con danh đó tìm thấy rồi sao? Đồ ăn đều bị bà ta giấu trong phòng ngủ cơ mà. Bà ta vội vã chạy về kiểm tra. Sau khi Trần Lão Thái rời đi, Nha Nha thò đầu ra từ sau lu nước lớn, ôm túi bột mì trắng và quả trứng ngỗng chạy biến ra ngoài. Con bé biết trộm mấy thứ này sẽ sớm bị lộ thôi. Nha Nha không chạy về nhà cũ, mà tìm đến nhà bí thư Trần Bảo Điền để nhờ vả. Bà ơi, ông Trần ơi. Ông kìa, bé Nha Nha sao lại sang đây thế này? Sao lại còn ôm theo quả trứng ngỗng nữa?
Ông Trần ơi, nha nha còn chưa kịp nói hết câu thì Trần Lão Thái đã đuổi tới nơi. Được làm cái đồ danh con này, dám trộm đồ của bà đây à? Xem hôm nay tao có xử đẹp mày không? Trần Lão Thái mặt mày hung tợn, lao thẳng về phía nha nha. Trần Bảo Điền lập tức chắn trước mặt nha nha. Mẹ Trần Hoa, bà làm cái gì vậy hả? Có chuyện gì thì từ từ nói xem nào. Vừa mới tới đã định tác động vật lý trẻ con rồi. Bí thư, việc này ông đừng có quản. Nha còn đúng 10 cân bột mì trắng. Nó trộm sạch sành xanh của tôi rồi. Nha nha, bà nội cháu nói có đúng không? Con bé nhăn mặt, nước mắt cứ thế lại chạ rơi xuống. Ông Trần ơi, nha nha, bà nội không cho nha nha và mẹ ăn cơm. Nha nha chỉ đành tự mình nghĩ cách thôi. Con nhại danh sắp đằng xuất kia, mày nói làm gì đó? Tao không cho mày ăn cơm hồi nào. Giờ con mày tự ở bên nhà cũ không về, còn trách tao à? Nha nha phải chăm sóc mẹ. Mẹ bị bệnh rồi. Nha nha không muốn thấy mẹ đằng xuất đâu. Mẹ Trần Hoa à, mấy năm nay thằng Trần Hoa gửi không ít tiền về nhà. Cái nhà mới kia của bà, tiền sính lễ của tháng 2, cái nào không phải tiền của Trần Hoa. Giờ Trần Hoa không còn nữa, Xuân Chi lại đổ bệnh. Mấy người vứt người ta sang nhà cũ rồi bỏ mặc luôn. Có phải là quá thất đức rồi không? Những người khác trong thôn nghe thấy động tĩnh cũng lần lượt kéo đến vây xem. Đúng thế, thật là quá đáng quá mà. Ai bảo không phải chứ? Thằng Trần Hoa không còn nữa, giờ vợ nó lại đổ bệnh. Bà già họ Trần này lại trực tiếp vứt hai mẹ con họ ở nhà cũ, mặc kệ không quan tâm, đến miếng ăn cũng không cho. Thật là thất đức. Mấy người đúng là đừng nói không đau lưng. Đó là bệnh phát dược tử đấy. Biết đi bệnh viện huyện tốn bao nhiêu tiền không? Mấy người có lương tâm thì hay là mấy người chữa cho nó đi. Bà không chữa thì để nha nha chữa cho mẹ. Mày chữa á? Cái con nhại danh như mày mà moi ra được một xu nào chắc. Mày lấy gì mà chữa? Không cần bà lo, cũng không cần tiền của bà. Nhưng bà phải cho tụi con ít lương thực, để nha nha và mẹ được ăn no. Ông Bảo ơi, ông giúp nha nha được không? Đứa nhỏ tội nghiệp trước mắt mặt đầy nước mắt, khiến người ta nhìn mà thấy xót xa. Trần Bảo Điền cũng không kìm được mà đỏ mắt. Mẹ Trần Hoa này, bà không lấy ra được tiền chữa bệnh cho vợ Trần Hoa, cũng là chuyện bất đắc dĩ. Nhưng nếu không cho họ ăn cơm, chắc chắn sẽ bị người trong thôn chỉ trích sau lưng đấy. Hay là bà cho họ ít lương thực, để họ tự nhóm bếp nấu nướng đi. Ồ, định phân gia với tôi đấy à? Ai nói là phân gia đâu, con bé chỉ muốn xin lương thực thôi. Vâng, nha nha muốn phân gia. Ông nội và bà nội đều không thương nha nha. Nếu như mẹ không còn nữa, họ chắc chắn cũng không cho nha nha cơm ăn. Ông nội bà nội còn ra tay tác động vật lý với cháu, còn sẽ nhốt nha nha vào trong chuồng nữa. Nếu phân gia mà có thể lấy được lương thực, vậy thì cứ phân gia đi ạ. Mẹ bị bệnh nặng như vậy, không thể để bụng đói được. Không được, không được, nha nha cháu còn nhỏ quá. Bố cháu đã đăng xuất rồi, mẹ cháu lại bệnh nặng như thế. Sao có thể phân gia vào lúc này chứ? Lỡ như mẹ cháu cũng đăng xuất nốt thì cháu biết làm sao? Đúng đó nha nha, cháu còn nhỏ thế này, không thể tự nuôi sống mình được đâu. Nha nha có thể chăm sóc mẹ, cũng có thể tự chăm sóc tốt cho bản thân mà. Mọi người đều nghe thấy rồi nhé, không phải tôi ép phân gia, mà là con nhỏ danh con này cứ đòi phân gia đấy chứ. Là nha nha muốn phân gia. Nha nha vô cùng kiên định. Sau một hồi giằng co, nha nha đã toại nguyện phân gia với nhà họ Trần. Nhưng nha nha chỉ được chia 2 cân bột mì trắng, 5 cân bột khoai lang và căn nhà cũ nát mà họ đang ở. Sao bà lại có thể đưa căn nhà cũ cho chúng nó chứ? Lỡ như trong bụng Ngọc Trình vẫn là một đứa con trai, sau này chẳng phải cần đất để xây nhà sao? Con nhỏ danh con đó dám nói tôi không cho nó cơm ăn. Bé tí đã biết gây chuyện rồi, giờ đã biết làm loạn, sau này còn phiền phức hơn. Lớn lên rồi thì chi phí cũng lớn theo, chi bằng nhân lúc nó làm loạn mà cắt đứt cho sạch sẽ luôn. Cho đến khi nhà đứa lớn không còn nữa, lo gì không đòi lại được căn nhà cũ. Nha nha hoàn toàn không hay biết tâm tính của Trần Lão Thái. Con bé chỉ biết là có lương thực rồi thì sẽ không bị đói nữa. Bà nội Quế Hoa và ông nội Bảo Điền mang cho nha nha mấy cái bánh ngô, để nha nha và Tống Xuân Chi ăn trước, còn họ thì đi giúp dọn dẹp nhà bếp. Bà nội Quế Hoa ơi, nhà nhà cũng biết quét nhà. Được, cháu quét đi, để bà đi dọn bếp lò. Có bà nội Quế Hoa và ông nội Bảo Điền giúp đỡ, chẳng mấy chốc nhà bếp đã được dọn dẹp sạch sẽ. Cháu biết nhóm lửa không? Dạ biết, nhà nhà từng giúp mẹ nhóm lửa rồi ạ. Được rồi, cháu giúp bà nhóm lửa, bà làm cho cháu mấy cái bánh nhé. Bà nội Quế Hoa, bà dạy nha nha nấu mấy món đơn giản được không ạ? Nha nha muốn tự làm ạ. Được, bà dạy cháu. Cảm ơn bà nội Quế Hoa. Bà nội Quế Hoa là tốt nhất. Cái miệng nhỏ thật là ngọt xớt. Bà dạy cháu nấu món canh mì gạt nhé. Bột khoai lang hay bột mì trắng đều làm được hết. Bà nội Quế Hoa chỉ cách làm, nha nha cứ thế học theo, thành phẩm làm ra lại tốt ngoài mong đợi. Nha nha giỏi quá, lần đầu tiên làm mà đã tốt thế này rồi.
Bữa tối của Nha Nha và mẹ chính là món canh mì gạt do tự tay Nha Nha nấu. Bệnh của Tống Xuân Chi cũng đã đỡ nhiều, uống được không ít canh mì gạt. Sáng sớm ngày hôm sau, Nha Nha bị Tống Xuân Chi gọi dậy. Nha Nha, Nha Nha. Mẹ ơi, Nha Nha ở đây ạ. Nha Nha đưa bàn tay nhỏ ra sờ trán Tống Xuân Chi. Hơi ấm thôi, không còn nóng chút nào. Mẹ đã hoàn toàn hết sốt rồi. Nhưng bé còn chưa kịp vui mừng thì nghe thấy giọng Tống Xuân Chi run rẩy. Trong giọng nói đầy vẻ sợ hãi. Nha Nha, sao cánh tay mẹ không nhấc lên được nữa thế này? Mẹ ơi, mẹ đừng sợ. Nha Nha đi tìm bác sĩ trong thôn tới ngay đây. Bác sĩ ơi, bác sĩ, có chuyện gì vậy à? Nha Nha, sao sáng sớm tinh mơ đã tới tìm bác rồi? Bác sĩ ơi, cánh tay mẹ cháu không nhấc lên được nữa. Cái gì? Tay mẹ cháu không nhấc lên được sao? Mau đi thôi, dẫn bác tới xem nào. Cánh tay và chân bên phải của chị không nhấc lên được, là di chứng của bệnh phát dược tử. Em là bị liệt nửa người rồi, may mắn là bệnh phát dược tử đã khỏi. Coi như đã giữ được mạng rồi. Chỉ là tôi không ngờ bệnh nặng thế mà không cần thuốc. Chị lại có thể trụ vững qua được. Hả? Không uống thuốc? Tôi có uống thuốc mà. Không phải thuốc là do bác sĩ kê cho tôi sao? 2 ngày trước tôi sốt đến mê man. Thuốc Nha Nha mang về không phải bác sĩ trong thôn kê sao? Không có đâu, trong thôn không có thuốc đặc trị. Tôi đã bảo họ đưa cô lên bệnh viện huyện rồi mà. Vậy cái này là thuốc gì? Thầy thuốc thôn và Tống Xuân Chi nhìn nhau chân chân. Sau đó cùng lúc nhìn về phía Nha Nha. Nha Nha gãi gãi đầu, nói là Nha Nha gặp được một chị tiên nữ. Thuốc là do chị tiên nữ cho ạ. Chị tiên nữ? Chị tiên nữ nào cơ? Là một chị tiên nữ rất xinh đẹp ạ. Chị ấy còn mở một cái đại tiêu điếm vừa to vừa đẹp. Bên trong có nhiều đồ lắm luôn. Toàn là đồ Nha Nha chưa thấy bao giờ. Ngay ở chỗ nhà bếp ấy ạ. Chị ấy vuốt một cái là xuất hiện, vuốt một cái là biến mất tiêu. Nha Nha hào hứng kể lại. Càng nói nghe càng thấy vô lý. Thầy thuốc và Tống Xuân Chi chỉ nghĩ trẻ con nói linh tinh. Hay là nói về chứng liệt nửa người của mẹ cháu đi. Thôn bên cạnh có một lão đông y biết châm cứu, chữa liệt nửa người khá tốt. Tốt nhất là cô nên tìm ông ấy xem sao. Vâng ạ, cảm ơn bác thầy thuốc. Sau khi thầy thuốc thôn đi, Tống Xuân Chi nhìn về phía Nha Nha, vẻ mặt đầy thắc mắc. Nha Nha à, 2 ngày này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì vậy? Sao bỗng nhiên lại phân ra rồi? Mẹ ơi, do bà nội giấu bánh ngô đi, không cho Nha Nha và mẹ ăn. Nha Nha đòi lắm. Sống mũi Tống Xuân Chi cay cay, chị nức nở khóc lên. Lão Trần và Trần Lão Thái trọng nam khinh nữ. Nha Nha vừa sinh ra đã không được yêu thương. Lúc đầu nhà họ Trần trông chờ Trần Trấn Bình đi làm thuê, nuôi cả nhà nên cũng không gây ra chuyện gì. Kể từ 1 tháng trước, người cùng đi làm thuê ở miền Nam với Trần Trấn Bình về nói rằng Trần Trấn Bình rơi xuống biển và đang sốt rồi. Sau đó họ đối xử với Nha Nha và Tống Xuân Chi bằng một bộ mặt hoàn toàn khác. Trần Lão Thái và Lão Trần hễ không vừa ý, chửi mắng còn là nhẹ, có lúc còn tác động vật lý lên chị và Nha Nha. Nha Nha à, mẹ có lỗi với con. Là mẹ đã làm liên lụy đến con. Mẹ đừng khóc mà. Nha Nha đi cầu xin chị Tiên. Chị Tiên nhất định cứu được mẹ. Ở đây thật sự có tiên sao? Dạ có thật mà, Nha Nha thấy rồi. Nha Nha trấn an Tống Xuân Chi xong rồi đi về phía nhà bếp. Một luồng ánh sáng trắng lóe lên trước mắt, cảnh vật thay đổi trong nháy mắt. À, lại đến đại tiêu điếm của chị Tiên rồi. Mẹ chắc chắn được cứu rồi. Chị Tiên ơi, chị Tiên ơi. Thế nhưng siêu thị thời không vô cùng yên tĩnh. Con bé đi tìm một vòng quanh siêu thị, chẳng thấy bóng dáng Giang Chi Niệm đâu cả. 1 tiếng sau, Giang Chi Niệm quay lại siêu thị thời không, thấy Nha Nha đang chơi cùng một chú mèo đen nhỏ. Mèo con không được chạy lung tung, làm loạn cửa hàng của chị Tiên là không tốt đâu. Mày phải ngoan vào, chị Tiên mới yêu mày, biết chưa hả? Được ạ, không biết bao giờ chị Tiên mới về nữa. Ha ha, chị về rồi đây. Chị Tiên, chị về rồi ạ. Mẹ em khỏi bệnh rồi. Cảm ơn chị Tiên đã cứu mạng mẹ em. Chị nhận đồ của em để đổi lấy thuốc. Chúng ta coi như giao dịch công bằng. Không cần cảm ơn chị đâu. Chị Tiên ơi, ở đây còn đổi được thuốc khác không à? Mẹ em giờ một bên tay và chân đều không cử động được. Nha Nha muốn mua thuốc cho mẹ. Một bên tay và chân không cử động được. Là liệt nửa người sao? Bác sĩ trong thôn đã nói như vậy ạ. Chuyện này hơi khó giải quyết rồi. Bệnh kia thì có thuốc đặc trị. Liệt nửa người chỉ có thể dựa vào châm cứu để hồi phục dần. Em phải tìm một thầy đông y ở thời đại của em để châm cứu cho mẹ thì mới được. Nhưng mà Nha Nha không có tiền. Nha Nha vừa nói, bụng lại kêu lên ùng ục. Đói bụng lâu rồi phải không?
Nha Nha đến từ sáng sớm, sợ đi ra ngoài rồi là không tìm thấy chị nữa, nên Nha Nha không dám về ăn cơm. Nha Nha sợ về rồi sẽ không gặp lại được chị Tiên nữa. Em chính là người được siêu thị thời không lựa chọn mà. Khi em cần, siêu thị thời không sẽ xuất hiện. Chỉ cần lúc vào cửa, trong lòng nghĩ đến siêu thị thời không là có thể đến được đây rồi. Thật à, Nha Nha biết rồi ạ. Đi thôi, ăn cơm trước đã. Chị Tiên ơi, nhưng mà Nha Nha không có tiền. Nói xong, bụng em lại kêu rột rột. Như thể đang biểu tình vậy. Giang Chi Niệm mỉm cười, suýt nữa thì quên bảo em. Món đồ chơi lần trước em đưa cho chị đã bán cho một người cổ đại đang đi lánh nạn rồi. Số tiền người đó đưa đủ để mua thuốc cho mẹ em, cũng đủ để em ăn bữa cơm này nữa. Thật à, đương nhiên là thật rồi. Mau đi thôi, ăn cơm nào. À, nhìn món thịt kho tàu trên bàn, đậu que sao và gà hầm khoai tây. Nha Nha, cảm thấy đến Tết cũng chưa từng được ăn ngon như thế này. Nhất thời em không biết nên động đũa từ đâu. Nhiều thịt quá đi mất. Thơm quá, thật muốn mang một ít về cho mẹ. Giang Chi Niệm thấy Nha Nha mãi không động đũa, liền biết ngay em đang nghĩ gì. Mẹ em đang bệnh, không được ăn đồ nhiều dầu mỡ thế này, dạ dày sẽ khó chịu lắm. Chị đã gọi món khác cho mẹ em rồi. Dạ vâng ạ. Nha Nha bấy giờ mới gắp miếng thịt kho bỏ vào miệng. Vị ngon khiến em suýt thì nuốt luôn cả lưới. Vừa ăn cơm, Giang Chi Niệm vừa giúp Nha Nha nghĩ cách kiếm tiền. Nha Nha bé nhỏ ơi, hay là mỗi ngày em đến đây lau nhà giúp chị nhé. Sắp xếp lại kệ hàng này nọ nữa. Mỗi ngày làm 3 tiếng, chị sẽ trả lương cho em, tính theo mức tiền công ở chỗ của em. Một ngày mồng 1 đồng nhé. Dạ được ạ, Nha Nha sẽ làm. Chị Tiên ơi, chị tốt quá. Được rồi, nhưng chị chỉ có thể cho em làm 1 tháng thôi. Thêm 1 ngày cũng không được đâu nhé. Giang Chi Niệm gãi gãi đầu. Bé con cứ gọi cô là chị Tiên suốt, khiến cô vui nổ trời luôn. Cô nhất định phải giúp đỡ nhóc tỳ này. Khi Nha Nha mang cơm canh trở về, Tống Xuân Chi đã bị một phen hủ vía. Mẹ ơi, mẹ ngửi thử đi, thơm lắm à, đây là chị Tiên. Chị ấy mời mẹ ăn đó ạ. Trên đời này thật sự có tiên sao? Dĩ nhiên là có rồi, chị Tiên còn bảo Nha Nha qua chỗ chị ấy làm việc nữa. Làm 3 tiếng là được 1 đồng đó ạ. Cái này nhiều quá rồi. Chú hai còn tốt nghiệp cấp 3 làm kế toán ở lò gạch trong xã. 1 tháng cũng chỉ được 30 đồng thôi. Đừng nói là ở nông thôn, ngay cả sinh viên đại học được phân về công xưởng, làm 3 tiếng cũng chưa chắc đã kiếm được 1 đồng. À, nhưng mà chị Tiên bảo chỉ được làm 1 tháng thôi. Nha Nha, con nhất định phải làm cho tốt, tuyệt đối không được lười biếng. Nha Nha biết rồi ạ. Mẹ ơi, mẹ mau ăn cơm đi. Phải ăn hết sạch đó nha. Chị Tiên bảo mỗi ngày đều lo cho một bữa tối. Mẹ không ăn hết là lãng phí lắm. Không lãng phí đâu. Tống Xuân Chi ăn cơm xong thì muốn đi vệ sinh, nhưng bà nằm trên giường, nửa người tay chân không thể cử động. Tống Xuân Chi muốn gọi Nha Nha, nhưng lại không biết nên mở lời với Nha Nha thế nào, bởi vì dìu bà đi vệ sinh, đối với một đứa trẻ như Nha Nha thì quá khó khăn. Tống Xuân Chi cố dùng cánh tay trái chống để lật người. Vừa mới dùng lực, một luồng nước ấm tuôn ra, bà bất lực nằm vật trở lại. Thật là mất mặt quá đi. Trong lúc Nha Nha đang bận rộn dọn dẹp giúp mẹ, cô út của Nha Nha là Trần Lệ Lệ bước vào. Nha Nha, con đang tìm gì thế? Cô út, là cô đến à? Này, cái này cho con. Cô út, cô trộm tiền à? Trần Lệ Lệ cũng giống như Nha Nha, đều không được lòng lão Trần và Trần Lão Thái. Họ chắc chắn sẽ không cho Trần Lệ Lệ tiền. Nói bậy gì thế, đây là tiền Covid bài hộ các bạn trong lớp dành dụm được. Không nhiều, chỉ có 5 hào 3 xu thôi, không giúp được gì lớn lao. Con cầm lấy ra chỗ thầy thuốc bốc ít thuốc cho mẹ. Con cảm ơn cô út. Nha Nha không từ chối. Mẹ cần chữa bệnh, vẫn chưa biết phải tốn bao nhiêu tiền. Có thêm 1 hào hay 1 hào, Trần Lệ Lệ giúp Tống Xuân Chi thay quần áo xong xuôi. Nha Nha, cô đi trước đây, không thì để bà nội cháu thấy là phiền lắm đấy. Trần Lệ Lệ vừa dứt lời, quay người lại đã thấy Trần Lão Thái bước vào. Trần Lệ Lệ, mày thật là giỏi thật đấy, bảo mày đi nhặt củi mà mày dám lười biếng hả? Trần Lão Thái sải bước tiến lên, giơ tay định cầu vèo cánh tay Trần Lệ Lệ. Trong lúc cấp bách, Nha Nha vào lấy chiếc quần Tống Xuân Chi vừa thay ra, ném thẳng về phía Trần Lão Thái. Vừa vặn úp ngay lên mặt Trần Lão Thái, ướt sũng lại còn nồng nặc mùi khai. Trần Lão Thái giật phát cái quần xuống. Cái thứ mùi khai thối gì thế này? Bà nội, bà đến để giúp Nha Nha giặt quần à? Ai thèm giúp mày chứ? Cái đồ ăn hại này, xem tao có xử lý mày không? Thế bà nội cất công qua đây làm gì à? Mẹ cháu đâu có cử động được. Bà không đến giúp, chẳng lẽ là đến để xem trò cười sao? Nha Nha phải để mọi người trong thôn xem mới được. Bà nội không màng chúng cháu sống hay hẹo thì thôi, con đến đây xem trò cười nữa. Tôi bị liệt rồi, Nha Nha còn quá nhỏ không chăm sóc nổi tôi. Bà nhất định phải giúp mẹ con tôi đấy nhé. Trần Lão Thái bỗng chốc hoảng loạn.
Hai mẹ con nhà này tung hứng cho nhau, rõ ràng là muốn ăn vạ bà ta đây mà. Vợ thằng cả, nhà đã làm loạn để phân ra rồi. Tôi cũng đâu có cho các người ít lương thực. Các người không được bám lấy tôi nữa đâu. Suýt quên mất, ở nhà còn đang hấp bánh ngô. Tôi phải đi trước đây. Trần Lão Thái chạy biến đi như bị ma đuổi. Sau khi Trần Lệ Lệ đi, nhà quyết định đi giặt quần cho mẹ. Lại đây nào, để bà nội Quế Hoa giặt giúp cháu cho. Không cần đâu bà nội Quế Hoa, nhà tự giặt được ạ. Không thể chuyện gì cũng làm phiền bà nội Quế Hoa giúp đỡ được. Xem ra cháu giặt cũng ra dáng lắm đấy. Nhưng cháu không dùng xà phòng sao? Bà nội Quế Hoa ơi, nhà cháu không có xà phòng. Nha có thể mượn bà một bầu xà phòng nhỏ được không à? Chỉ một tẹo teo thôi ạ. Nha bứt rứt xoắn ngón tay, hơi ngượng ngùng mở lời. Được rồi, bà đi lấy cho cháu. Vài phút sau, bà nội Quế Hoa dùng khăn tay gói một miếng xà phòng. Giặt quần áo xong, nhà đi vào bếp rồi đến siêu thị Thời Không. Hôm nay là ngày đầu tiên bé đi làm. Chị Tiên Nữ ơi, em đến làm việc đây ạ. Em có thể làm được việc gì ạ? Em ra quầy lễ tân ngồi đi. Có ai đến thì giúp chị tiếp đón một chút. Chị ra ngoài một lát rồi sẽ về ngay. Còn nữa, hãy ăn hết phần cơm trên bàn đi nhé. Chị Tiên Nữ ơi, Nha vẫn chưa làm việc mà. Nha có thể làm việc trước rồi mới ăn sau. Mẹ em nói rồi, tiền lương chị Tiên Nữ trả đã rất cao rồi ạ. Còn cao hơn cả lương của chú hai nữa. Nha không được phép lười biếng đâu. Không ăn no thì lấy đâu ra sức mà làm việc. Nếu em mệt đến phát bệnh thì ai chăm sóc mẹ cho tốt đây? Nha biết rồi ạ. Được rồi, chị đi đây, trông tiệm nhé. À, chị tên là Giang Trì Nhiệm, cứ gọi chị là chị Giang là được. Tạm biệt chị Giang. Nha ngoan ngoãn đi đến quầy lễ tân, trèo lên ghế rồi bắt đầu ăn cơm. Cơm vẫn còn chưa ăn xong, ngoài cửa đã vang lên tiếng gọi. Chủ quán Giang. Nha tưởng Giang Trì Nhiệm về sớm, vội vàng ngẩng đầu định chào. Hai chữ chị ơi còn chưa kịp thốt ra, đã nghẹn lại nơi cổ họng. Người đến không phải là Giang Trì Nhiệm, mà là một người phụ nữ mặc cổ trang, còn dắt theo một con hổ đi vào. Giang Trì Nhiệm đâu rồi? Nha chợt nhận ra, người chị mặc quần áo kỳ lạ này chắc hẳn cũng là khách của siêu thị Thời Không. Bé học theo dáng vẻ của Giang Trì Nhiệm để tiếp khách. Chào mừng quý khách đến siêu thị. Siêu thị Thời Không. Vì quá sợ hãi nên một câu nói cứ lắp bắp. Chủ tiệm đổi người rồi sao? Không có ạ. Chị Giang đi ra ngoài rồi, sẽ về ngay thôi. Cho hỏi chị cần mua gì à? Ta không mua đồ, ta đến để tắm. Nha vẫn chưa quen thuộc với siêu thị Thời Không lắm, con bé hơi ngơ ngác. Chị ơi, chị đợi chị Giang về được không ạ? Nha mới tới nên chưa hiểu mấy chuyện này. Ở bên đó tôi là khách của cửa hàng. Cô không cần lo cho tôi đâu, tôi tự đi tắm là được. Nha không rõ lắm, con bé suy nghĩ một hồi, vẫn kiên trì nói, chị ơi đợi một chút xíu thôi được không? Chị Giang sắp về tới rồi. Không được, không đợi nổi nữa, giờ người tôi khó chịu lắm rồi. Người phụ nữ cổ trang cố tình tiến lại gần, gương mặt ra vẻ hung dữ, cực kỳ áp lực. Nhóc con, em nghĩ em cản được chị sao? Nha rụt cổ lại, sắp sợ đến phát khóc luôn rồi, nhưng lời nói ra vẫn rất kiên định. Con bé bưng một món ăn lên. Chị ơi, chị có muốn ăn không? Mời chị ăn nè. Chị muốn đi tắm, bẩn quá rồi, khó chịu lắm rồi. Người phụ nữ cổ trang gần như phát điên. Nha suy nghĩ một giây, lặng lẽ lấy từ trong túi ra một chiếc khăn tay nhỏ. Chị lau tạm đi ạ. Nha mới giặt xong, không bẩn đâu ạ. Trông con bé mềm mại như một cục bột, khiến người ta không nỡ nổi giận. Người phụ nữ cổ trang hết cách. Thôi được rồi, chị thua em luôn. Cái con bé này đúng là bướng thật đấy. Thật muốn tháo cái đầu em ra, xem bên trong có phải chứa toàn đá không. Đừng tháo đầu Nha mà, mất đầu là sẽ bị đằng xuất đó. Giang Trì Nhiệm từ bên ngoài đi vào, vừa vặn nghe thấy cuộc đối thoại của hai người. Vị Lãm Tinh, đừng có dọa Nha. Giang cuối cùng cô cũng về rồi. Tôi chỉ muốn đi tắm thôi mà. Thế mà cái nhân viên nhí này nhất quyết không cho tôi vào. Tôi có thể khiếu nại không? Không thể, đối với người không rõ lai lịch thì cẩn thận là đúng. Nha làm tốt lắm. Còn nữa, của đồ chơi nổ tối hôm kia cô mua của tôi là Nha đưa cho đấy. Cô mà khiếu nại anh ta thì không có chỗ để mua nữa đâu. Thôi được, ta đi tắm đây. Khó chịu quá rồi. Đợi vị Lãm Tinh tắm xong bước ra thì thấy Nha đang ngồi xổm trước con hổ, đôi tay nhỏ nhắn chống cằm, đôi mắt tròn xe nhìn chằm chằm vào con hổ lớn trước mặt. Chị gái ơi, con hổ này là một mình chị xử lý nó sao? Tất nhiên rồi, ta chỉ dùng có 3 đấm thôi là đã đánh nó nằm đau ván rồi. Sức mạnh của chị gái em lớn lắm đấy. À, chị giỏi quá. Nha cũng muốn có sức mạnh để có thể cõng được mẹ. Chuyện đó thì có gì khó, chỗ bà chủ của em có đại lực hoàn đấy. Ăn vào là sức mạnh tăng gấp bội ngay. Chị Giang, có thật không à? Thật, nhưng 200 tệ một viên. Nhiều tiền thế à? Nha không mua nổi rồi. Được rồi, đây là tiền tắm rửa, ta để ở đây nhé, ta đi trước đây. Đợi đã, cô đưa thiếu rồi nè.
Tắm rửa lên giá rồi sao? Không lên giá, nhưng cô lôi con hổ lớn thế này vào. Làm bẩn hết sàn nhà rồi. Cô phải trả thêm phí dọn dẹp nữa. Phí dọn dẹp hả? Được rồi. Trên sàn của thực có hơi bẩn một chút. Sau khi vị lãm tinh rời đi, Nha Nha cùng Giang Chi Niệm dọn dẹp sàn nhà. Trước khi tan làm, Giang Chi Niệm đưa 6 tệ cho Nha Nha. Đây là tiền công hôm nay của em. Tan làm đi. Chị ơi, chị đưa dư rồi ạ. Tiền công một ngày là 1 tệ mà. Không có đưa dư đâu. 5 tệ này là phí dọn dẹp mà vị lãm tinh đưa. Còn 1 tệ kia là tiền công hôm nay của em. Tổng cộng là 6 tệ. Đúng thế, cô bé cầm tiền chạy về nhà. Nha Nha một ngày đã kiếm được 6 tệ. Tống Xuân Chi chấn kinh vô cùng. Mẹ ơi, con có tiền rồi nè. Ngày mai có thể mời bác sĩ đến khám bệnh cho mẹ rồi. Nha Nha, con nhỏ tiếng chút. Phải giấu tiền cho kỹ, đừng để ông bà nội biết được. Vâng, Nha Nha biết rồi ạ. Sáng sớm ngày hôm sau, Nha Nha liền tìm bác sĩ Đồng tới. Trần Lão Thái nhìn thấy Nha Nha ở đầu thôn, đang dẫn theo bác sĩ Đồng đi về phía nhà cũ nên đã gọi giật lại. Bác sĩ Đồng, sao ông lại tới đây? Tôi đến khám bệnh cho vợ Trấn Hoa. Hừ, nó lấy đâu ra tiền mà khám bệnh? Tôi nói trước cho mà biết. Chúng tôi đã phân ra rồi. Đến lúc đòi tiền thì đừng có tìm đến nhà tôi nhé. Tôi 1 phân tiền cũng không đưa đâu. Nha Nha không thèm tiền của bà. Nha Nha có tiền. Ông Đồng, đừng quan tâm bà ta. Chúng ta đi thôi. Lời của Trần Lão Thái nói rất khó nghe và chói tai. Sắc mặt bác sĩ Đồng rất khó coi, không thèm để ý đến Trần Lão Thái, lầm lũi đi theo Nha Nha vào trong thôn. Bác sĩ Đồng bắt mạch cho Tống Xuân Chi, giống hệt như lời bác sĩ thôn nói, là di chứng của bệnh phát dược tử, bị liệt nửa người rồi. Bác sĩ Đồng, tình trạng này của tôi còn chữa khỏi được không? Để tôi châm cứu cho cô vài ngày xem tình hình thế nào. Nếu hồi phục được chút sức lực thì cơ hội sẽ rất lớn. Vậy có phải tốn nhiều tiền lắm không? Mộ nhỡ không khỏi được thì sao? Cũng có khả năng đó. Chủ yếu phải xem tình hình hồi phục giai đoạn đầu. Có chữa khỏi không phải thử mới biết. Mọi người xem có muốn chữa không? Chuyện này, Nha Nha có tiền mà. Nha Nha có thể kiếm tiền, tốt quá. Châm cứu tính tiền theo lượt. Mỗi lần châm thu 1 đồng, được chứ? Ông Đồng châm đi ạ. Nha Nha có tiền. Trong mấy ngày tiếp theo, bác sĩ Đồng ngày nào cũng tới châm cứu cho Tống Xuân Chi. Nha Nha cũng sinh hoạt điều độ mỗi ngày. Buổi tối đến siêu thị thời không làm việc, ban ngày chăm sóc Tống Xuân Chi. Nha Nha, chị đến tìm em chơi nè. Chị Tiểu Mạch, chị đến rồi. Nha Nha nhớ chị lắm. Nha Nha, chị cũng nhớ em lắm. Chúng mình đi chơi đi. Nhưng Nha Nha phải chăm sóc mẹ mà. Con cứ đi chơi với Tiểu Mạch đi. Mẹ nằm đây cũng không thể bắt con chịu khổ cùng mẹ mãi được. Cứ đi chơi đi. Chỉ cần buổi tối về đúng giờ là được. Nhưng mà, đi đi. Con đã trông mẹ bao nhiêu ngày rồi. Chơi một lúc không sao đâu. Vâng, vậy Nha Nha chơi một chút rồi về ngay ạ. Nha Nha và Tiểu Mạch, còn có cả anh trai của Tiểu Mạch đã đi đến nơi có nhiều hoa nở rộ nhất. Nha Nha bắt được 4 con bướm, còn hái thêm 2 bó hoa, 1 bó tặng cho mẹ Tống Xuân Chi. Bó còn lại Nha Nha mang đến siêu thị thời không. Chị Giang Giang, hôm nay có chuyện gì vui mà chị cười tươi thế? Chị Giang Giang tặng chị nè. Đẹp quá, là tự tay em hái à? Dạ chị Giang Giang, là em và chị Tiểu Mạch cùng hái đó. Bọn em còn bắt được 4 con bướm nữa. Chị Tiểu Mạch còn nói, buổi tối sẽ cùng anh trai đi bắt nhộng ve sầu đó. Nhộng ve sầu sao? Có cách rồi, em có muốn kiếm tiền không? Dạ Nha Nha muốn kiếm tiền. Thế này nhé, em đi bắt nhộng ve sầu rồi mang qua đây cho chị. Chị Giang Giang sẽ thu mua với giá 1 xu 1 con. Khi biết nhộng ve sầu có thể bán lấy tiền, Nha Nha sáng sớm hôm sau đã nghĩ cách bắt nhộng ve sầu kiếm tiền rồi. Nếu chỉ có một mình Nha Nha đi bắt, một đêm chắc chỉ tìm được nhiều nhất 10 mấy con. Ít quá đi. Cô bé biết bắt nhộng ve sầu có thể kiếm tiền thì vui sướng nhảy cẫng lên. Nhưng con bé lại nghĩ nếu chỉ dựa vào sức mình thì chắc không bắt được bao nhiêu. Cái đầu nhỏ của con bé xoay vần mấy vòng, bỗng nhiên nảy ra một ý kiến. Có cách rồi, mình có thể nhờ chị Tiểu Mạch và mọi người bắt hộ mà. Sau đó, Nha Nha trả cho chị Tiểu Mạch và mọi người 1 xu 2 con. Ha ha ha, cái đầu của Nha Nha đúng là thông minh quá đi. Chị Tiểu Mạch ơi, chị Tiểu Mạch. Nha Nha, cháu đến tìm Tiểu Mạch à? À, nó vẫn chưa ngủ dậy đâu, đợi bà đi gọi nó nhé. Cảm ơn mẹ Tiểu Mạch ạ. Nha Nha tìm được Tiểu Mạch, Tiểu Hà lại tìm thêm mấy đứa trẻ khác trong thôn. Tổng cộng có 7 người. Chị Tiểu Mạch ơi, các chị bắt nhộng ve sầu bán cho Nha Nha được không? Cứ 2 con nhộng ve sầu đổi được 1 xu nhé. Giang Chi Niệm tính giá 1 xu 1 con để thu mua nhộng ve sầu của Nha Nha. Nha Nha thu 2 con 1 xu là lời được 1/2 rồi. Nha cảm thấy đầu óc mình đúng là quá thông minh. Có thể đổi tiền thật sao? Nhưng Nha Nha ơi, em có tiền không? Em đừng có lừa bọn chị nhé. Nó không đưa tiền thì các cậu đừng đưa nhộng ve sầu cho nó. Cậu còn sợ một con bé con lừa mình chắc.
Chỉ cần chưa lột vỏ, còn sống là đều đổi được tiền. Nha nha có tiền mà. Đây không phải là lừa người sao? Làm gì có nhộng ve sầu nào mà không lột vỏ? Có mà. Cho nhộng ve sầu vào nước ngủ là chúng sẽ không lột vỏ. Hai người không tin thì thôi vậy. Các bạn không đi thì bọn mình đi. Không, mình chỉ hỏi chút thôi. Bọn mình cũng đi mà. Đến giờ hẹn. Lũ trẻ rủ nhau đi tìm Nha Nha. Tiểu Mạch nhỏ tuổi hơn, chỉ bắt được 14 con. Anh trai Tiểu Mạch bắt được tận hơn 30 con. Mấy đứa trẻ khác cũng bắt được tầm 20 con. Nha Nha tính giá 2 con 1 xu, lần lượt đổi tiền cho từng người. Đưa tiền thật này. Cảm ơn em nhé Nha Nha. Chị chưa bao giờ cầm nhiều tiền thế này. Ngày mai Nha Nha còn thu mua không? Đúng, còn thu không em? Ngày mai chị phải tìm cái gậy dài hơn. Chắc chắn sẽ bắt được nhiều hơn. Mọi người thấy có hời nên đều muốn kiếm thêm tiền. Bèn vây kín lấy cô bé. Vẫn là giờ này nhé. Ngày nào các chị cũng có thể mang đến. Nha Nha đều thu hết nha. Ngày thứ 2 mọi người còn hăng hái hơn. Còn dắt thêm 2 người nữa tham gia. Tổng số nhộng ve sầu Nha Nha thu được gần như gấp đôi so với ngày đầu tiên. Có tận hơn 400 con nhộng ve sầu. Nha Nha mới 2 ngày đã kiếm được 3 đồng 1 hào 8 xu. Mấy đứa trẻ bỗng nhiên có tiền. 2 ngày liền đều chạy đến đại tiêu điếm, mua đồ tiêu xài rất hào phóng. Khó tránh khỏi việc thu hút sự chú ý của người lớn. Vương Tiểu Trắng tay trái cầm một cây kem, tay phải cũng cầm một cây kem. Vừa từ đại tiêu điếm đi ra, liền bị mẹ nó túm lấy tai. Vương Tiểu Trắng, có phải mày lấy trộm tiền của tao không? Mẹ, đau, mẹ buông con ra. Con không có lấy tiền của mẹ. Không lấy tiền thì mày lấy đâu ra tiền mua kem? Mày còn mua một lúc 2 cây nữa, xem hôm nay tao có xử lý mày không? Mẹ, tiền đều là do con bán nhộng ve sầu mà có. 2 con nhộng ve sầu được 1 xu, con đã mò suốt 2 đêm đấy. Không tin mẹ có thể đi hỏi Nha Nha. Bọn con bắt nhộng ve sầu đều bán cho người ta rồi. Chính là bán cho Nha Nha đó. Ui ra mẹ ơi, thả con ra. Kem của con sắp chảy hết rồi. Mèo. À, con dám nói dối. Nha Nha mới có 4 tuổi, mày nói mày lấy nhộng ve, sao đi đổi tiền với một đứa bé 4 tuổi? Mày xem tao có tin không? Thật sự là bán cho Nha Nha mà. Mẹ không tin thì đi hỏi nhóm Tiểu Mạch đi. Tụi nó cũng đổi tiền với Nha Nha đấy. Mẹ Tiểu Trắng trực tiếp lôi Vương Tiểu Trắng đi tìm Nha Nha để xác thực sự việc. Nha Nha đang thu nhộng ve sầu, 1 xu 2 con ạ. Nhìn vẻ mặt nghiêm túc của Nha Nha, mẹ Tiểu Trắng ngẩn người. Nhộng ve sầu thật sự bán được tiền sao? Mà 2 con đã bán được 1 xu rồi. Nha Nha, vậy tối nay bọn cô tìm cháu thì cháu còn thu không? Có chứ à, chỉ cần chưa lột vỏ là Nha Nha đều thu hết. Ngày hôm đó ngoài mẹ Tiểu Trắng, còn có những người khác cũng đến hỏi Nha Nha chuyện thu mua nhộng ve sầu đổi tiền, lặng lẽ lan truyền khắp trong thôn. Tối hôm đó, sân nhà Nha Nha rất náo nhiệt. Một đám đông người đều bắt nhộng ve sầu đến bán cho Nha Nha. Có những nhà còn huy động cả gia đình. Tổng số nhộng ve sầu bắt được lên đến hàng trăm con. Nha Nha thu mua được tận 4 triệu nhộng ve sầu. Thu mua xong xuôi, Nha Nha chổng mông nhỏ lên. Khó khăn lắm mới đưa được 4 triệu nhộng ve sầu. Kéo vào trong siêu thị thời không, một con mèo đen nhỏ chạy vọt ra. Mũi nó khịt khịt ngửi đống nhộng ve sầu. Mèo nhỏ không được ăn nhộng ve sầu của Nha Nha đâu nhé. Bạn đói bụng rồi hả? Nhưng hôm nay Nha Nha xin nghỉ để thu nhộng ve sầu rồi. Không đi làm thì không có cơm ăn đâu. Anh. Chú mèo đen này thường xuyên lảng vảng trong cửa hàng. Mấy ngày nay lúc Nha Nha ăn cơm, mèo đen nhỏ lại kêu meo meo với con bé. Nha Nha liền chia cho nó vài miếng cơm của mình. Nhìn một đứa trẻ và một con mèo, Giang Chi Nhiệm đứng bên cạnh mỉm cười. Nha Nha à, chị thấy con mèo này ăn vạ em rồi đấy. Nó chỉ là hơi đói một chút thôi ạ. Chị Giang Giang ơi, trong đại tiêu điếm của chị có gì cho mèo ăn được không? Có xúc xích đây. 10 con nhộng ve sầu đổi được 1 cây xúc xích. Em có muốn đổi không? Anh, chị Giang Giang. Nha Nha muốn đổi. Khi đưa xúc xích cho mèo ăn, Nha Nha liền ngửi thấy mùi thơm phức. Thứ này Nha Nha vẫn chưa được nếm thử bao giờ. Ngửi thấy mùi thơm, Nha Nha bắt đầu thèm chảy cả nước miếng. Con bé chép miệng, cố gắng nuốt nước miếng xuống. Mau tìm chị Giang Chi Nhiệm bán nhộng ve sầu thôi. Rất tốt, tổng cộng là năm 2020 con. Trừ đi 10 con đổi xúc xích, còn lại đúng 5000 con. Chị Giang Giang, Nha Nha vẫn muốn dùng 10 con nhộng ve sầu để đổi thêm 1 cây xúc xích nữa. Xúc xích thơm quá đi mất. Nha Nha muốn cùng mẹ nếm thử vị thơm của xúc xích. Cơn thèm làm trái tim Nha Nha cứ ngứa ngáy. Hôm nay con bé kiếm được tận 10 tệ, nên tự thưởng một chút cho mình và mẹ rồi. Nha Nha cầm 10 tệ và 1 cây xúc xích, vẫy tay chào Giang Chi Niệm. Tạm biệt chị Giang Giang. Nha Nha mai lại tới nhé. Đúng lúc này, đột nhiên một bóng đen lao vào, hướng thẳng về phía Nha Nha, đến khi bóng đen dừng lại trước mặt. Hai người mới nhìn rõ, hóa ra là chú mèo đen nhỏ lúc nãy. Mèo nhỏ sao bạn lại tới nữa vậy? Bạn nói là vẫn còn nữa sao? Nha Nha nhìn cây xúc xích trong tay, do dự một lát,
vẫn đưa cây xúc xích đến trước mặt mèo đen nhỏ. Mèo nhỏ ơi, Nha Nha vẫn còn một cây xúc xích nè. Bạn ăn đi Nha Nha, và mẹ để mai mới ăn. Chú mèo đen không ăn xúc xích. Nó đưa một viên thuốc tròn màu đen cho Nha Nha. Mèo nhỏ, cái này là cho Nha Nha sao? Đây là cái gì vậy ta? Giang Chi Niệm đứng bên cạnh đã hiểu được ý của mèo đen nhỏ, giúp giải thích. Nha Nha nhỏ à, đây là đại lực hoàn. Chị Giang Giang, đây là chị đánh rơi à? Bé con à, cái này không phải của chị, là nó tặng cho em đó. Không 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 mèo nhỏ ơi, cái này quý giá quá. Nha Nha không thể nhận đâu. Nó cho em thì em cứ nhận đi. Em thấy đại lực hoàn quý giá. Có lẽ nó thấy xúc xích còn quý hơn đấy. Hả? Chú mèo đen kêu lên một tiếng đúng lúc, như thể đang đồng ý với lời của Giang Chi Niệm. Nha Nha không từ chối nữa, bé lại đưa cây xúc xích đến trước mặt mèo đen nhỏ. Mèo nhỏ cầm lấy xúc xích của Nha Nha đi. Lần này mèo đen nhỏ ngậm lấy cây xúc xích, biến mất khỏi siêu thị thời không. Nha Nha cũng rời khỏi siêu thị thời không. Bé nuốt viên đại lực hoàn vào bụng, chỉ cảm thấy khắp người nóng bừng bừng. Nha Nha muốn tìm thứ gì đó để thử sức mạnh. Bé gai gai cái đầu nhỏ, nhanh chóng chạy vào nhà. Mẹ ơi, mẹ đừng động nhé. Để Nha Nha thử xem nào. Hả? Tống Xuân Chi còn chưa kịp phản ứng, Nha Nha nắm lấy tay bà, dùng sức nhấc bổng Tống Xuân Chi lên. Nha Nha con, mẹ, sao con làm được vậy? Mẹ ơi, thực sự có tác dụng rồi. Nha Nha có thể bế được mẹ rồi. Nha Nha, mau thả mẹ xuống đi, đừng để mẹ đè hỏng con đấy. Mãi đến khi Nha Nha đặt bà lại lên giường, Tống Xuân Chi vẫn chưa hết bàng hoàng. Nha Nha, sao bỗng nhiên sức lực của con lại lớn như vậy? Mẹ ơi, Nha Nha đã ăn đại lực hoàn đó, nên sức mạnh mới tăng lên ạ. Đại lực hoàn là cái gì? Chắc là đồ của vị thần tiên tặng thuốc cho con ạ. Nha Nha, con gặp được thần tiên tốt rồi, nhất định phải báo đáp người ta thật tốt, biết chưa? Thời tiết mỗi ngày một nóng hơn, lũ trẻ đi bắt nhộng ve sầu bán lấy tiền, đang cùng nhau vừa đi vừa ăn kem vui vẻ. Chỉ có một người đang tay không, trông có vẻ lạc lõng vô cùng. Đứa trẻ không có kem ăn đó chính là Trần Trấn Bình, con thứ ba nhà họ Trần, chú ba của Nha Nha. Lúc này Vương Tiểu Trắng cầm 2 cây kem đi tới. Trần Trấn Bình lập tức cười rạng rỡ đón lấy. Vương Tiểu Trắng, vẫn là cậu tốt nhất. Cái gì? Oa, mắt lạnh quá đi. Thấy Vương Tiểu Trắng liếm cả 2 cây kem, mặt Trần Trấn Bình bỗng tối sầm lại. Vương Tiểu Trắng, sao cậu lại liếm cả 2 cây kem thế? Thì sao nào? Mua kem không liếm thì để làm gì? Chẳng phải cậu mua cho tôi sao? Tại sao tôi phải mua cho cậu chứ? Cậu không có tiền à? Trần Trấn Bình, cậu không mua kem sao? Cậu thế mà lại không có đồng nào à? Mẹ tôi không cho, sao các cậu lại có tiền? Chúng tôi cùng Nha Nha đi bán nhộng ve sầu đổi lấy đấy. Nha Nha chẳng phải là cháu gái cậu sao? Cậu không biết à? Các cậu đừng nói nữa. Trước đây nhà họ bắt nạt Nha Nha như thế, cậu ta làm gì còn mặt mũi mà tìm Nha Nha bán nhộng ve sầu? Cậu nói bậy, là nó tự đòi đi cơ mà. Liên quan gì đến nhà tôi đâu. Tôi sẽ về mách mẹ tôi cho xem, các cậu đều bắt nạt tôi. Trần Trấn Bình vừa khóc vừa chạy về nhà, đi đến trước cửa nhà Nha Nha, thấy Nha Nha đang giặt quần áo, cậu ta liền đổi hướng, đi thẳng về phía Nha Nha. Trần Nha Nha, đưa tiền cho tao. Tao muốn đi mua kem. Không đâu, Nha Nha không đưa tiền cho anh đâu. Trần Nha Nha, tao thấy mày giỏi rồi đấy. Tao sẽ về mách bà nội cho mày biết tay. Mẹ ơi, con muốn ăn kem. Trần Nha Nha không cho con tiền. Mẹ phải giúp con đòi chứ. Con đừng có chọc vào nó, tránh để nó bám lấy nhà mình. Mẹ sẽ tìm người gây rắc rối cho nó ngay. Thải Vân này, có chuyện này chị suy đi tính lại, vẫn phải nhắc cô một câu, nếu không trong lòng chị cứ thấy không yên. Chuyện gì thế chị nói đi, em nghe nói. Mấy hôm trước mẹ chồng cô dùng khăn tay bọc một xấp tiền, đem đưa cho Trần Nha Nha. Chị đoán tiền con bé đó mời thầy thuốc và tiền thu mua nhộng ve sầu đều là do mẹ chồng cô đưa cho đấy. Chứ không thì một đứa trẻ 4 tuổi lấy đâu ra tiền. Chắc là không phải đâu, mẹ chồng em sẽ không cho con bé nhiều tiền thế đâu. Sao lại không chứ, bố mẹ chồng cô lúc nào cũng để tâm đến mẹ con nó mà. Biết đâu ông bà thấy chúng nó đáng thương nên mới đưa cho. Chị nghe nói mẹ chồng cô đã lấy chiếc đồng hồ cưới của cô đi rồi. Lấy đi rồi, biết đâu là tiền bán đồng hồ để đưa cho nó đấy. Vậy thì em phải đi hỏi mẹ chồng em mới được. Cô hỏi mẹ chồng cô à? Bà ấy chắc chắn sẽ không thừa nhận đâu. Theo chị thì cô cứ trực tiếp đi tìm Trần Nha Nha, tranh thủ lúc buổi tối đông người, cô ra hỏi nó xem tiền ở đâu ra, để xem nó có nói không. Như vậy có được không chị? Lỡ như không phải thì không hay lắm. Sao mà không được? Nếu không thì nó lấy đâu ra tiền chứ? Nó có tiền hay không chẳng lẽ chị lại không biết sao? Chu Thải Vân hoàn toàn bị Trần Lão Thái thuyết phục. Buổi tối khi Nha Nha đang thu mua nhộng ve sầu, Chu Thải Vân với khuôn mặt hầm hầm tiến đến trước mặt Nha Nha.
Trần Nha Nha, tao hỏi mày, tiền mày thu mua nhộng ve sầu này, có phải là mẹ chồng tao bán đồng hồ của tao để đưa cho mày không? Không phải đâu ạ, Thím Thải Vân sao lại hỏi thế à? Con dám bảo không phải à? Người ta thấy hết cả rồi. Hôm đó mẹ chồng tôi cầm chiếc khăn tay, gói một đống tiền đến tìm cháu đó. Khăn tay gói tiền sao? Nha Nha nghiêng đầu suy nghĩ vài giây, cuối cùng cũng nhớ ra việc thím Chu Thải Vân đang nói đến. Trong khăn tay không phải tiền đâu ạ. Là xà phòng đó. Nhà Nha Nha hết xà phòng rồi, nên đã mượn bà nội quầy hoa nửa bánh xà phòng. Cháu nghĩ thím sẽ tin sao? Cho đến một bánh xà phòng cũng không mua nổi, lấy đâu ra tiền mua nhộng ve sầu hả Thải Vân? Cô đang làm cái gì vậy? Theo tôi về nhà ngay. Con không về. Tiện thể bác đã đến, cả làng đang nhìn đây này. Chúng ta phải làm cho ra lẽ. Tiền của Trần Nha Nha từ đâu mà có? Nha Nha bán nhộng ve sầu cho chị Tiên mà. Chị ấy bảo nhộng ve sầu có thể ăn. Bắt đầu nói nhăng nói cuội rồi đúng không? Tiên nào cho tiền cháu rồi còn thích ăn nhộng ve sầu. Tiên là có thật đấy à? Mau trả đồng hồ lại cho thím. Thải Vân, cô làm cái gì vậy? Nha Nha thật sự không lấy đồng hồ của cô đâu. Nó không lấy thì đồng hồ của con đi đâu mất? Trừ khi bây giờ lấy ra đây cho tôi, không thì tôi chẳng tin. Vốn dĩ Thế Hòa gửi thư về nói mấy ngày nữa là sinh nhật con. Nó muốn đúc chiếc vòng bạc để tặng con bất ngờ. Nhưng mẹ không biết cỡ tay nên đã lấy đồng hồ đi làm mẫu. Cỡ vòng tay to hơn cái đồng hồ này. Không ngờ lại khiến con hiểu lầm. Đây là thư của Thế Hòa gửi về, con tự xem đi. Chu Thải Vân đó lấy bức thư, nét chữ trên thư của thực là của chồng mình. Nội dung y hệt những gì mẹ chồng đã nói. Cô ta bỗng chốc đỏ bừng mặt. Mẹ, con xin lỗi, con không nên trách nhầm mẹ. Con đúng là đầu óc lú lẫn rồi. Lại đi tin lời của bà nội Nha Nha. Mẹ mắng con đi, cô đúng là đáng mắng thật. Đi làm khó một đứa trẻ 4 tuổi. Cô nghĩ cái gì thế? Nha Nha à, thím đúng là đầu heo mà. Vừa nãy thím đã quá nóng này. Đừng trách thím làm gì. Thím Thải Vân làm lỡ việc mọi người bán nhộng ve sầu rồi. Vậy thím ơi lại giúp Nha Nha đếm nhộng ve sầu được không à? Được, thím đếm nhộng ve sầu cho cháu. Trần Lão Thái đang bò trên tường nhìn con bé. Bà ta rất tò mò, đống nhộng ve sầu Nha Nha thu mỗi ngày rốt cuộc đã đi đâu. Đợi đến 2-3 giờ sáng, Nha Nha và mẹ đều đã ngủ thiếp đi. Bà ta lẻn vào nhà Nha Nha. Tống Xuân Chi ban ngày đã ngủ vài tiếng, nên ban đêm rất tỉnh. Trần Lão Thái vừa vào cửa là chị ấy đã tỉnh. Chị ấy dường như nghe thấy tiếng bước chân người đi vào, nhưng bước chân rất khẽ. Chị ấy không chắc chắn lắm. Chị ấy ngẩng đầu nhìn về phía cửa, liền thấy một bóng đen đang lục tung đồ đạc. Là ai đó? Nha Nha mau tỉnh dậy, nhà có trộm vào rồi. Bắt trộm, tên trộm nhỏ kia đừng hòng chạy. Con bé tuy đã ăn đại lực hoàn, sức lực đã lớn hơn, nhưng khổ nỗi tay ngắn chân ngắn, căn bản là chạy không nhanh được. Đôi chân ngắn ngủn này không đuổi kịp rồi. Khi chạy ra ngoài sân thì người đã biến mất tăm. Nhưng Nha Nha cảm thấy rất giống Trần Lão Thái. Nha Nha biết nếu không bắt được tại trận, Trần Lão Thái chắc chắn sẽ không thừa nhận. Nha Nha định quay vào nhà thì nghe Trần Bảo Điền gọi. Nha Nha, có chuyện gì vậy? Ông nội Bảo Điền ơi, có tên trộm nhỏ. Chân Nha Nha ngắn quá không đuổi kịp. Bị trộm sao? Ở đâu thế? Có nhìn rõ là ai không? Không nhìn rõ, Nha Nha vừa ra là hắn chạy rồi. Vậy có mất gì không? Cháu mau vào xem có thiếu đồ đạc gì không? Không mất gì ạ. Ông nội Bảo Điền, tên trộm đó vừa vào nhà mẹ cháu đã tỉnh rồi. Không mất gì là tốt rồi. Sau này phải khóa cửa cho kỹ, biết chưa? Nha Nha biết rồi, ông nội Bảo Điền. Cháu vào ngủ đi. Con bị Nha Nha lấy đồ, ném chúng nên chắc không dám đến nữa đâu. May mà bị một đứa trẻ như con dọa cho sợ đấy. Chắc cũng chỉ là tên trộm vặt thôi. Có chuyện gì cứ gọi, chúng tôi nghe thấy được. Nếu Nha Nha ném trúng mặt tên trộm đó, rồi kể cho dân làng nghe, mọi người trong làng sẽ giúp bắt tên trộm đó đúng không ạ? Vậy thì cứ làm thế đi. Sáng sớm hôm sau, chuyện nhà Nha Nha bị trộm lẻn vào đã đồn thối khắp cả làng. Cái mặt bị ném trúng của Trần Lão Thái sưng vù lên. Bà ta chẳng dám ló mặt ra khỏi lúc cửa. Trần Lệ Lệ đi mua nước tương, cô đã nghe thấy chuyện ở nhà Nha Nha, lại nghĩ đến vết thương của Trần Lão Thái. Cô liền hiểu ra vấn đề ngay lập tức. Kẻ nửa đêm lẻn vào nhà Nha Nha chính là Trần Lão Thái. Cô vừa mới về đến nhà, Trần Lão Thái đã sốt sắng hỏi Trần Lệ Lệ xem ở bên ngoài có nghe thấy chuyện gì không. Mọi người đang đồn tối qua nhà Nha Nha bị trộm. Tên trộm còn bị con bé dùng đồ ném trúng mặt nữa. Sao bọn họ lại biết được? Có phải là mẹ không? Mẹ con Nha Nha đã đủ khổ rồi, mẹ không thể để cho họ một con đường sống sao? Mày nói bậy bạ gì đó? Cái đồ ăn cháo đá bát này, xem tao có vả vỡ mồm mày không? Thấy Trần Lão Thái định ra tay. Lúc này ông Trần từ bên ngoài trở về, mặt hầm hầm đi thẳng tới chất vấn Trần Lão Thái. Bà nói đuổi hai mẹ con họ đi là xong. Ai sống đời nấy. Sao bà còn đi gây sự với họ làm gì nữa? Để người ta biết được thì bà không thấy nhục à? Tôi chỉ muốn xem nó kiếm đâu ra lắm nhộng ve sầu thế.
Số đó rốt cuộc đã mang đi đâu hết rồi? Còn cả tiền của nó là từ đâu mà có nữa? Mấy chuyện đó tính sau đi, lau mà xử lý vết thương trên mặt bà trước đi, nếu không thì chẳng khác nào nói cho thiên hạ biết. Bà chính là tên trộm tối qua à? Thì tôi không ra khỏi cửa là được chứ gì, hoặc là về nhà ngoại ở vài ngày. Ngày nào bà cũng không ra mặt thì họ chắc chắn sẽ đoán ra. Hay là thế này, tôi đánh bà một trận. Đánh cho mặt mũi bầm dập để che vết ném cũ đi. Cứ vậy đi, Trần Lão Thái bị ông Trần đánh cho một trận tơi bời. Trần Nha Nha, đều tại mày mà tao mới bị trận đòn này. Tao nhớ kỹ rồi, tốt nhất đừng để tao tìm được cơ hội xử lý mày. Buổi tối khi Nha Nha thu mua nhượng ve sầu, Trần Lão Thái liền bò lên tường rào để nhìn. Chẳng ngờ lại thấy Nha Nha thu mua tới tận 12 chậu nhượng ve sầu. Đợi đến khi những người bán nhượng ve sầu đi hết, Trần Lão Thái nhìn Nha Nha, kéo mấy chậu nhượng ve sầu vào trong bếp. Một lát sau lại kéo ra. Nhưng những thứ kéo ra đều đã trở thành chậu không. Mỗi ngày nhiều nhượng ve sầu như vậy đều biến mất không dấu vết. Chẳng lẽ trên đời này thực sự có tiên nữ sao? Chết tiệt, nếu thực sự có tiên nữ, tại sao lại để cho mẹ con nhà đó gặp được chứ? Mắc bệnh sao không để cho tụi nó đăng xuất luôn đi? Trần Lệ Lệ, con lại đây cho mẹ. Có chuyện gì vậy mẹ? Con và mẹ con Trần Nha Nha quan hệ khá tốt. Con sang nhà Trần Nha Nha nghe ngóng cho mẹ. Xem thử chị tiên mà nó hay nhắc đến. Rốt cuộc là cái thứ gì? Mẹ ơi, làm gì có tiên nữ nào chứ? Bệnh của chị dâu con tốn không ít tiền đâu. Nha Nha có được khoản thu nhập là chuyện tốt mà. Mẹ đừng cứ mãi để tâm đến chuyện của họ nữa. Lời mẹ nói không còn trọng lượng nữa đúng không? Con có đi hay không? Không đi thì sau này đừng có nhận người mẹ này nữa. Trần Lệ Lệ biết nếu cô không đi, ước chừng Trần Lão Thái lại sắp động tay động chân với cô rồi. Cô chỉ đành gật đầu đồng ý. Cô út, sao cô lại tới đây? Bà nội thấy sẽ làm khó cô đấy. Chính là bà ấy bảo cô đến đây. Bà ấy thấy các cháu bán nhộng ve sầu kiếm được tiền, nên muốn cô nghe ngóng xem nhộng ve sầu của cháu bán đi đâu. Cô út cứ yên tâm đi ạ. Dù bà ấy có biết cũng không tìm thấy đâu. Nha Nha bán cho chị Tiên rồi. Được, bán cho chị Tiên rồi. Nếu bà ấy lại tìm người tới hỏi, cháu cứ nói như vậy là được. Trần Lệ Lệ vốn gì cũng không định nghe ngóng gì, chỉ là bị ép đến đường cùng mới đành nhận lời. Sẵn tiện cũng có thể giúp đỡ Nha Nha. Cô ấy giúp Nha Nha giặt quần áo cho xong. Thời tiết quá nóng, cả hai đều nóng đến vã mồ hôi hột. Nha Nha ra tiệm tạp hóa mua 2 cây kem, cùng Trần Lệ Lệ ngồi ăn trong sân. Vừa vặn bị Trần Trấn Bình đi bên ngoài về nhìn thấy. Anh ta lập tức đi vào. Tao cũng muốn ăn kem, đưa kem đây. Có cho hay không hả? Muốn ăn thì tự đi mà mua. Tao sẽ về mách mẹ là chị không cho tao ăn kem. Buổi tối, đợi lúc Trần Lệ Lệ về nhà dỗ dành Trần Trấn Bình, hắn quả nhiên đi tìm Trần Lão Thái mách lẻo. Chị con với con bé Nha Nha mua kem ăn mà không cho con. Hắn cứ ngỡ Trần Lão Thái sẽ bênh vực mình, mà đi gây rắc rối cho Trần Lệ Lệ, nhưng không ngờ tới, Trần Lão Thái ngược lại còn mắng hắn một trận tơi bời. Bởi vì chính bà ta đã sai Trần Lệ Lệ đi thám thính tin tức. Chẳng phải đã bảo mày đừng có đụng vào con bé Nha Nha đó sao? Mấy ngày trước tao ra tay còn nhẹ quá đúng không? Không, con không có gây sự với nó. Con chỉ muốn biết làm sao để gặp được tiên nữ thôi. Tiên nữ gì chứ? Con bé Nha Nha dạo này cứ nhắc đến tiên nữ nào đó, rồi đi thu mua nhộng ve sầu. Hai con là đổi được 1 xu đấy. Con mới bảo Lệ Lệ đi hỏi thăm thử. Làm sao mới gặp được tiên nữ hả mẹ? Đừng có hỏi thăm gì nữa, làm gì có tiên nữ nào. Tao đoán chắc nó gặp được người thu mua nhộng ve sầu thôi. Vợ này, cô có biết chỗ nào thu mua không? Mê mâng, trước đây tôi từng ăn món này ở trên tỉnh rồi. Họ bán tận 3 tệ một đĩa đấy. Một đĩa chỉ có 20 con thôi, đắt lắm luôn. Con Nha Nha thu mua 2 con có 1 xu. 20 con tính ra vốn mới có 1 hào. Vốn 1 hào mà bán được 3 tệ. Bán 10 đĩa là bằng cả tháng lương của tôi rồi. Món này đúng là siêu lợi nhuận. Lão già này, ông đang tính toán gì à? Vẫn là vợ hiểu tôi nhất. Bán nhộng ve sầu kiếm lời như vậy, tại sao chúng ta không nhảy vào kiếm trác một chút nhỉ? Sáng sớm ngày hôm sau, Trần Lệ Lệ lén đi báo tin cho Nha Nha. Nha Nha, chú hai của con muốn cướp mối làm ăn của con đấy. Con phải chuẩn bị trước đi nhé. Cướp mối làm ăn của con à? Mê mơ, thím hai con nói trên tỉnh 20 con nhộng ve sầu bán được 3 tệ. Chú hai con muốn nhảy vào kiếm trác một tay. Cô ơi, Nha Nha biết rồi ạ. Sau khi Trần Lệ Lệ đi khỏi, Nha Nha liền đi tới siêu thị Thời Không. Bé kể lại mọi chuyện cho Giang Chi Niệm nghe, muốn nhờ chị Giang Chi Niệm nghĩ cách giúp mình. Không có cách nào đâu, nếu hắn ta thu mua đắt hơn em, thì em chỉ có thể đứng nhìn thôi. Chúng ta thu mua nhộng ve sầu là để kiếm tiền, nếu không có lãi thì cũng không cần thu mua nữa. Dạ, chuyện làm ăn nhộng ve sầu có lẽ sắp hỏng bét rồi. Tâm trạng Nha Nha có chút hụt hẫng, nhưng bé nghĩ đến việc mình đã tiết kiệm được hơn 100 tệ, tâm trạng lại tốt lên nhiều. Đúng lúc này mèo đen nhỏ bước vào. Mèo nhỏ, bạn lại tới rồi à? Bạn nói gì sao? Chị Giang Giang ơi, Nha Nha muốn một cây xúc xích. Em đúng là chiều nó thật đấy, lần nào thấy cũng mua xúc xích cho nó ăn. Mèo nhỏ đã tặng Nha Nha đại lực hoàn. Nha Nha phải báo đáp bạn ấy. Cứ tính vào chỗ nhộng ve sầu tối nay nhé. Dạ, cảm ơn chị Giang Giang. Nha Nha đút xúc xích cho mèo đen nhỏ ăn.
Rồi bé quay về chuẩn bị đi thu mua nhộng ve sầu. Buổi tối, khi Nha Nha vào siêu thị Thời không để dao nhộng ve sầu, vừa vào cửa đã thấy mèo đen nhỏ đang ngồi ở đó. Mèo nhỏ, bạn ngồi ở giữa cửa thế này là đang đợi mình sao? Mèo đen nhỏ lùi lại 2 bước. Nha Nha liền nhìn thấy ngay chỗ mèo đen nhỏ vừa ngồi lúc nãy, có đặt một tờ giấy vàng. Mèo nhỏ ơi, đây là cái gì vậy? Là tặng cho mình sao? Chị Giang Giang ơi, chị xem giúp Nha Nha đây là món gì với? Anh! Trời đất, đây chẳng phải là tăng vận phù cực hiếm sao? Nha Nha, em nhất định phải luôn mang theo bên người. Nó là thứ cực tốt có thể mang lại đại vận cho em đấy. Chị Giang Giang ơi, món đồ này quý lắm ạ. Tất nhiên rồi, đây là thứ còn quý giá hơn đại lực hoàn cấp trăm lần đấy. À, thật ạ? Mèo nhỏ ơi, cái này quý giá quá. Nha Nha không thể nhận đâu. Nha Nha quay đầu lại tìm mèo đen nhỏ, muốn trả lại tăng vận phù cho bạn ấy, nhưng mèo đen nhỏ đã biến mất không dấu vết. Nó đặc biệt đến để tặng tăng vận phù cho Nha Nha, sau đó liền lặng lẽ rời đi. Cô bé đành phải cất tờ giấy phúc đi. Ngày hôm sau Nha Nha vừa tỉnh giấc, liền nhìn thấy Tống Xuân Chi bị liệt bấy lâu nay lại đang đứng trước giường. Cô ấy đang cố gắng di chuyển bước chân. Mẹ ơi, mẹ đứng lên được rồi. Nha Nha, mẹ đứng lên được rồi, tốt quá rồi. Mẹ ơi, mẹ đứng bao lâu rồi? Nha Nha đỡ mẹ ngồi xuống một lát nhé. Không cần, mẹ vẫn muốn đứng thêm một lát nữa. Tống Xuân Chi lại lần nữa thử di chuyển bước chân, khó khăn đi lại vài bước trước giường. Nha Nha nhìn thấy mà xúc động khôn cùng. Mẹ giỏi quá đi. Mẹ biết đi rồi kìa. Tống Xuân Chi cũng mỉm cười, vành mắt không kìm được mà đỏ hoe. Thật sự tốt quá rồi. Thật đấy, mẹ thật sự có thể đứng lên, còn đi được vài bước rồi. Mẹ ơi, mẹ đứng nãy giờ lâu rồi. Ngồi nghỉ một lát đi ạ. Bác sĩ Đồng chắc sắp đến châm cứu cho mẹ rồi đó. Nha Nha đi đón bác nhé. Được. Con đi đi, mẹ mệt rồi, ngồi trên giường nghỉ là được. Nha Nha không thể chờ thêm được nữa. Cô bé muốn đem tin vui. Tống Xuân Chi đã đứng lên được chia sẻ cho ông Đồng. Trên đường có người lớn trong thôn bắt gặp Nha Nha. Cô bé chạy nhanh như bay, vội vàng lên tiếng gọi lại. Nha Nha, cháu chạy nhanh vậy làm gì? Cẩn thận kẻo ngã đấy. Thím ơi, Nha Nha muốn đi xem bác sĩ Đồng đã đến chưa ạ? Hôm qua mưa lớn lắm, nước ao dâng cao rồi, nước sắt tràn cả ra ngoài luôn. Nguy hiểm lắm, cháu đừng có lại gần bờ ao nhé. Cháu cảm ơn thím. Nha Nha biết rồi ạ. Nha Nha sẽ không đi quá gần đâu ạ. Vậy cháu tuyệt đối đừng qua đó nhé. Ao sâu tận 2-3 mét đấy, rơi xuống là bay màu luôn đó. Thì mấy dặn đi dặn lại, xác nhận Nha Nha đã nghe lời mới yên tâm. Lúc Nha Nha đi ngang qua bờ ao không dám lại quá gần. Nhưng ngay lúc này, trong ao bỗng có một con cá lớn nhảy vọt lên. Con cá rơi ngay trước mặt Nha Nha. Bé lập tức nín thở, một tay ôm chặt con cá vào lòng. Bé ngẩng đầu nhìn về phía đầu làng, không thấy bác sĩ Đồng đi tới, lại nhìn con cá trong tay. Ông cá chạy thẳng đến nhà ông Trần Bảo Điền. Nha Nha đã tính kỹ rồi, sẽ mang con cá này đến biếu nhà ông, nhờ ông sửa lại mái nhà rồi cho mẹ con bé. Trần Bảo Điền thấy một bóng nhỏ ông con cá lớn đi đến trước mặt mình, không kìm được thốt lên chà. Con cá to quá, con cá này chắc phải nặng tầm 10 cân ấy nhỉ. Nha Nha, cháu kiếm được nó ở đâu thế? Chính là ở cái ao đầu làng ạ. Lúc Nha Nha đi qua nó tự nhảy lên luôn ạ. Nha Nha ôm con cá lớn trên đường về, trong làng cũng có người nhìn thấy. Rất nhanh chuyện Nha Nha nhận được con cá lớn đã đồn khắp làng. Nhiều người trong làng kéo đến xem cho vui. Ai cha, con cá này to thật đấy. Nha Nha đúng là may mắn. Đúng thế, Nha Nha thật có phúc. Cái ao nhỏ của làng mình, thấy con cá bằng ngón tay đã là tốt lắm rồi. Chưa từng thấy con cá nào to thế này. Chứ còn gì nữa, sao Nha Nha lại nhận được con cá to thế nhỉ? Buổi trưa, bà nội Quế Hoa nấu cá với đậu phụ cho Nha Nha, mang sang hẳn 2 bát to, thấm nước mũi. Bà nội Quế Hoa nhiều quá ạ. Bà cho Nha Nha tận nửa con cá rồi. Nha Nha không lấy nhiều thế đâu. Con với mẹ ăn một bát là đủ rồi ạ. Làm gì đến nửa con, trong nồi vẫn còn nhiều lắm. Đủ ăn 2 bữa luôn đấy. Với lại đây đâu phải toàn cá, còn có đậu phụ nữa mà. Nha Nha còn định nói gì đó, bà nội Quế Hoa đặt bát xuống rồi đi ngay. Tay nghề của bà nội Quế Hoa rất khéo. Nha Nha không nhịn được ăn hết hơn nửa bát, còn ăn thêm một cái màn thầu lớn nữa, ăn no căng cả bụng tròn xe luôn. Vừa mới ăn cơm xong không lâu, bác sĩ Đồng đã đến rồi. Ông nội Đồng, ông đến rồi ạ. Ông đã ăn cơm chưa à? Vẫn chưa, lát nữa về nhà ông mới ăn. Không sao, ông cũng không định để một cô bé phải tiếp đãi mình, nhưng cô bé lại như đang làm phép vậy, bê ra hơn nửa bát cá hầm đậu phụ. Ông nội Đồng, mời ông ăn ạ. Đây là bà nội Quế Hoa làm đấy ạ. Nha Nha và mẹ đều ăn rồi. Thơm ơi là thơm luôn. Hôm nay là ngày lành gì thế này? Đây là sắp đến Tết rồi sao mà lại ăn ngon thế này? Đúng là ngày lành mà. Mẹ đã có thể tự đứng dậy được rồi. Với lại, hôm nay Nha Nha ra ngoài còn nhận được một con cá lớn nữa đó. Thế thì đúng là một ngày tốt lành thật. Đến cá cũng tự tìm đến tận cửa để chúc mừng. Tất cả là nhờ ông nội Đồng, mẹ mới có thể đứng dậy nhanh như vậy. Đứng vững được là bước đầu tiên.
Tiếp theo chính là từ từ hồi phục. Từ hôm nay trở đi ngày nào cũng phải đứng. Tìm cái tay vịn nào có thể đấy đi được để tập nhấc chân. Nhấc chân và châm cứu thêm vài ngày nữa là có thể dừng. Thật à, ông nội đồng, có phải mẹ sắp khỏi hẳn rồi không? Chờ xem, tiếp theo phải dựa vào nghị lực thôi. Có thể đứng lên rồi từ từ chống gậy đi. Tốt hơn chút nữa là có thể vứt gậy đi được rồi. Một nhà vui vẻ, một nhà sầu lo. Trần Trấn Hưng ở sát vách, người đã cướp mối của Nha Nha, đã quên ta trả giá cao hơn Nha Nha. Thu mua mấy nghìn con nhộng ve sầu định mang đi bán. Kết quả là chẳng có ai thèm mua nhộng ve sầu của hắn cả. Sau một ngày, đám nhộng ve sầu đều đã héo hết rồi, nên lại càng không có ai mua, còn bị lỗ mất mấy chục tệ một lúc. Sao lại lỗ nhiều thế này? Hay là đừng làm nữa. Không có tiên nữ giúp đỡ thì việc này chẳng dễ làm chút nào. Trần Trấn Hưng bị lỗ tiền vốn đã bực mình, lại còn nghe thấy Trần Lão Thái cứ lải nhải bên tai chuyện tiên nữ gì đó, cơn giận lập tức bốc lên. Lại là tiên nữ, bà bị ám quẻ rồi hay sao thế? Đã nói bao nhiêu lần rồi, làm gì có tiên nữ nào? Không có tiên nữ đâu, con chỉ là chưa tìm được mối thu mua nhộng ve sầu thôi. Đợi mai bán được là tiền lại về đủ ấy mà. Thật sự là có tiên nữ mà. Nếu không thì sao cái ao nhà mình lại bắt được con cá to đến thế chứ? Nó chỉ là gặp may chút thôi. Đã bảo là không có tiên nữ rồi. Nếu có tiên nữ thật sao không chữa khỏi cho chị dâu đi? Trần Trấn Hưng dùng mức giá cao 3 xu 2 con để thu mua mấy nghìn con nhộng ve sầu. Nha Nha vì giá thấp nên một con cũng chẳng thu được. Con bé dứt khoát vào siêu thị thời không chơi từ sớm. Vừa hay lại gặp được vị lãm tinh đang đến tắm rửa. Chị Tinh Tinh, chị lại tới rồi ạ. Mấy ngày rồi em không thấy chị. Ta đã đến mấy lần rồi đấy chứ. Nhưng nghe bảo em bận thu mua nhộng ve sầu nên không có mặt. Sao hôm nay giờ này lại vào đây rồi? Hôm nay không thu mua nhộng ve sầu nữa à? Nha Nha bảo việc làm ăn bị cướp mất rồi. Thật không nên mà. Có tăng vận phù mà vẫn bị cướp khách sao? Đối phương là ai chứ? Chính là chú hai của Nha Nha cướp đấy ạ. Chị Tinh Tinh sao lại biết Nha Nha có tăng vận phù thế ạ? Tại dạo này trời nóng quá. Lúc ta đến tắm nghe chị Giang Giang của em kể đấy. Chỗ Nha Nha cũng nóng lắm luôn. Buổi tối ngủ toàn bị nóng đến tỉnh cả người. Nhà em không có quạt điện à? Quạt điện đắt lắm ạ. Nha Nha không có tiền mua đâu. Thập niên 80 thì đúng là đắt thật. Nhưng ở chỗ chị Giang Giang của em thì không hề đắt đâu. Giang Chi Nhiệm mở mẫu đa lên, tìm quạt điện cho Nha Nha xem. Làm Nha Nha nhìn đến hoa cả mắt. Nhiều màu đẹp quá đi. Còn có cả hình con mèo nữa. Hình con thỏ nữa này. Đừng nhìn mấy cái đó, trông thì đẹp thật. Nhưng nó chỉ to bằng bàn tay thôi. Không mắt đâu, chỉ để cầm chơi thôi. Thế thì Nha Nha muốn cái nào mắt cơ? Chị Giang Giang ơi, Nha Nha lấy cái này nhé. Cái này thì tính theo giá thời đại của em là 8 tệ nhé. Nha Nha lấy cái này à? Con về lấy tiền ngay đây, không vội đâu. Giờ đặt hàng thì phải đợi 3-4 ngày mới tới. Đến lúc đó đưa tiền cho chị cũng được. Tối hôm sau khi Nha Nha ăn cơm xong, sau khi xà bóp cho mẹ Tống Xuân Chi một lúc, vốn định vào siêu thị thời không chơi một lát. Không ngờ chưa kịp vào đã có người vào sân. Nha Nha có nhà không? Tụi bác tới bán nhộng ve sầu đây. Sao thế à? Mọi người không bán cho chú hai nữa sao? Chú hai cháu không thu mua nữa rồi, nói là hôm nay lại lỗ mất mấy chục tệ. Giờ nhà họ đang cãi nhau ỏm tỏi kìa. Nha Nha, nhộng ve sầu này cháu còn thu không? Dạ thu chứ a, nhưng vẫn là 1 xu 2 con nha. Được rồi, 1 xu 2 con cũng được. Người trong sân nhà Nha Nha lại bắt đầu nườm nượp. Cả buổi tối hôm đó, Nha Nha đã thu được hơn 6.000 con nhộng ve sầu. Những ngày sau đó, nhộng ve sầu Nha Nha thu được ngày càng ít đi. Vì mùa nhộng ve sầu trôi lên đã qua rồi. Dân làng đã không còn bắt được nhộng ve sầu nữa. Nha Nha bèn dừng thu mua nhộng ve sầu. Quay lại siêu thị thời không làm việc. Nha Nha thành thục cầm cây chổi lên, đang định quét nhà thì bị Giang Chi Nhiệm gọi lại. Đừng làm cái này vội. Quà của em tới rồi nè. Quà của Nha Nha cuối cùng cũng tới rồi. Quà. Sao lại có thêm một cái quạt nhỏ nữa ạ? Chị Giang Giang ơi, cái này cũng là của Nha Nha à? Cửa hàng có hoạt động mua 1 tặng 1. Nha Nha vui quá đi mất. Bé ôm chầm lấy cánh tay của Giang Chi Niệm, cái đầu nhỏ rụi rụi làm nũng, rồi chụp một cái giõ kêu lên mặt chị ấy. Chao ôi, cái cục bột nhỏ này đáng yêu xỉu luôn. Con bé còn hôn mình nữa chứ. Được rồi, đi làm việc đi thôi. Nha Nha vui sướng vô cùng, lúc làm việc còn vô thức ngân nga hát ta. Để con bé phải chịu uất ức. Nha Nha nhờ người làm, không tập đi cho mẹ Tống Xuân Chi đã làm xong. Tống Xuân Chi đẩy không từ trong phòng ra sân. Nha Nha đi phía trước dẫn đường, thấy chướng ngại vật thì mau rời đi.
Nha nha, sân vườn sạch sẽ thế này đều là con dọn dẹp sao? Cả củi trong bếp cũng là con nhặt về à? Nha nha vất vả cho con rồi. Mẹ ơi, nha nha không vất vả chút nào đâu. Nha nha bây giờ khỏe lắm đó. Mẹ ơi, mẹ muốn quay vào nhà không? Nha nha có thể giúp mẹ quay xe nhé. Không cần đâu, mẹ vẫn muốn đứng thêm một lát. Mẹ phải cẩn thận nhé. Hiện tại mẹ vẫn chưa được đứng quá lâu đâu. Nếu mẹ thấy ổn rồi thì chúng ta vào nhà thôi. Vậy chúng ta về thôi nào. Nha nha, ông bà đến giúp cháu sửa lại mái nhà đây. Để tránh mấy ngày tới trời lại đổ mưa. Dạ vâng, con cảm ơn ông Bảo Điển ạ. Con cảm ơn bà Quế Hoa ạ. Lúc này đang là giữa trưa, mặt trời tỏa nắng gay gắt. Nha nha biết mình thấp bé nên không giúp được gì, nên đã đi mua kem cho mọi người giải khát. Khi đi ngang qua nhà Tiểu Mạn và Tiểu Hòa, Nha nha dừng lại. Tiểu Mạn ơi, anh Tiểu Hòa ơi, ra đây đi. Có chuyện gì vậy Nha nha? Em mời mọi người ăn kem nè. Nha nha, sao tự nhiên em lại mời tụi anh ăn kem thế? Vì mọi người luôn ủng hộ Nha nha mà. Mọi người đều đến chỗ chú hai bán nhộng ve sầu giá cao. Chỉ có Tiểu Mạn và Tiểu Hòa là luôn tìm Nha nha thôi. Dẫu bán được ít tiền hơn mọi người vẫn ủng hộ Nha nha. Nha nha đều ghi nhớ trong lòng hết đó. Vậy thì tụi anh không khách sáo nhé. Giờ em về trước đây. Tạm biệt Tiểu Mạn nha. Tạm biệt anh Tiểu Hòa nha. Nha nha ôm kem chạy nhanh về nhà, chia cho bà Quế Hoa và ông Bảo Điền. Lại còn bê chiếc quạt điện từ trong phòng ra, để cho ông bà thổi mát. Nha nha, cháu mua cái quạt điện mới này từ khi nào vậy? Bà Quế Hoa nhìn thấy cũng không khỏi kinh ngạc. Dạo này Nha nha của thật quá khác biệt. Hết thu mua nhộng về sầu lại còn mua cả quạt điện. Mấy hôm trước cháu mua của chị tiên nữ đó ạ. Hôm qua cháu mới mang về. Nhìn kiểu dáng mới thật đấy. Đẹp hơn cái ở nhà bà nhiều luôn. Nha nha, con mua cái này bao nhiêu tiền vậy? 8 tệ, sao có thể chứ? Mới có 8 tệ thôi sao? Ba thấy 80 tệ còn chưa chắc mua được ấy. Thật sự là chị tiên nữ giúp Nha nha mua mà. Vậy có thể nhờ chị tiên nữ mua giúp bà một cái được không? Nha nha cứ luôn miệng nói là con bé nhìn thấy chị tiên nữ. Trước đó bà nội Quế Hoa còn không tin, nhưng lần này bỗng nhiên lại có thêm một cái quạt điện. Bà nội Quế Hoa bắt đầu thấy tin rồi. Dạ được, khi nào Nha nha gặp chị tiên nữ sẽ nói với chị ấy. Mọi người cũng muốn một cái giống hệt của Nha nha sao? Đúng, lấy cái giống hệt nhé. Cái này đẹp thật đấy. Sáng sớm hôm ấy, Nha nha lên núi nhặt được 2 bó củi. Nấp trong bóng tối, Trần Chấn Bình thấy Nha nha đi nơi khác nhặt tiếp. Hắn lén cõng bó củi của Nha nha rồi chạy thẳng về nhà. Vừa về đến đầu làng thì đụng ngay Nha nha cũng đang cõng củi trở về. Nha nha nhận ra ngay, bó củi trên lưng Trần Chấn Bình chính là của mình. Trần Chấn Bình, chú đang cầm củi của tôi đấy. Ai thấy là của mày? Mày sao có thể giỏi thế được? Mới sáng sớm mà đã nhặt được nhiều cành cây thế này. Đây là của tôi. Trần Chấn Bình, trả lại cành cây cho tôi. Không thì sao nào? Mày định gọi Tiểu Hòa đến xử tao à? Nhà Tiểu Hòa khóa cửa rồi. Cậu ta không có nhà đâu. Trần Chấn Bình nhìn đứa nhỏ chỉ cao bằng nửa mình, vẻ mặt đầy khinh bỉ. Nha nha cũng chẳng thèm nói nhảm với hắn. Con bé lao mạnh về phía Trần Chấn Bình, nhắm thẳng vào mông hắn mà tác động vật lý một trận. Á, cho chưa cái tội lấy củi của tôi này. Cho chưa cái tội lấy củi của tôi. Đừng tác động nữa, đừng tác động nữa. Lần sau còn dám cướp đồ nữa không? Còn dám bắt nạt người khác nữa không? Không dám nữa, không dám nữa, tuyệt đối không dám nữa. Trần Chấn Bình không hiểu sao Nha nha lại trở nên khỏe như vậy. Hắn chỉ biết là Nha nha khi ra tay còn hung dữ hơn cả Tiểu Hòa. Hắn hoàn toàn không đánh lại được. Nha nha đứng dậy cõng bó củi của mình rồi quay người rời đi. Bị một đứa nhóc lùn hơn mình nửa cái đầu tét cho một trận vào mông. Trần Chấn Bình càng nghĩ càng tức. Hắn thầm tính toán phải làm cho Nha nha chịu thiệt một phen. Đột nhiên mắt hắn sáng lên, trong nháy mắt đã nảy ra ý hay. Không phải Trần Nha nha sợ nhất là ngỗng lớn sao? Cho dù bây giờ con bé không sợ nữa thì cũng có thể để Trần lão thái trừng trị nó tội trộm ngỗng. Ha ha, cái ý tưởng này của mình đúng là quá tuyệt. Sau khi về đến nhà, hắn tìm quanh sân mà không thấy con ngỗng lớn đâu. Đúng lúc này Trần Chấn Hưng từ trong nhà đi ra. Hắn vội vàng tiến lên hỏi anh hai: anh có thấy con ngỗng lớn nhà mình đâu không? Không thấy, muốn tìm ngỗng thì đi hỏi mẹ đi nhé. Để em tự đi tìm trước xem sao. Cuối cùng Trần Chấn Bình cũng tìm thấy con ngỗng trong bếp. Hắn lén lút thả con ngỗng vào trong sân nhà Nha nha. Nha nha đang ở trong phòng bật quạt điện, nghe thấy tiếng động liền vội vàng chạy ra. Vừa mới đi tới cửa đã đụng ngay phải con ngỗng đang xòe cánh vươn cổ, bước vào trạng thái chiến đấu. Con ngỗng này trước đây đã đuổi theo con bé không ít lần, giờ đây sức lực đã lớn hơn, đã đến lúc tính toán lại món nợ cũ này rồi. Con bé trực diện xông lên luôn. Ái chà. Nha nha, thân hình nhỏ bé đè chặt lên người con ngỗng. Đó là ngỗng nhà ai nhỉ? Nha nha liếc mắt cái là nhận ra ngay, đầu nhỏ xoay chuyển, lập tức nghĩ ngay đến bảo bối của Trần Chấn Bình. Xem ra chú vẫn chưa biết rút kinh nghiệm rồi. Hôm nay vừa mới bị ăn đòn một trận, vậy mà vẫn dám mang ngỗng tới đây bắt nạt cháu. Đã là cố tình mang đến tặng cho cháu, vậy thì nó là của Nha nha rồi.
Nha Nha ôm lấy con ngỗng chạy thẳng vào bếp. Trần Chấn Bình lén lút nấp sau bức tường quan sát. Thấy Nha Nha ôm con ngỗng vào bếp, hắn mừng thầm trong lòng, vội vàng chạy đi tìm Trần Lão Thái ngay. Mẹ ơi, ngỗng nhà mình bị Nha Nha bắt đi rồi. Con thấy nó xách con ngỗng vào bếp rồi. Cái gì? Nó sao lại dám làm thế chứ? Xem bà đây xử lý nó. Trần Nha Nha, mày dám giữ ngỗng lại thì cứ đợi bị người lớn trừng trị đi. Ha ha ha. Ở một diễn biến khác, Nha Nha mang con ngỗng lớn đến siêu thị Thời Không. Giang Chi Niệm nhìn thấy Nha Nha đang dính đầy lông ngỗng, cô trợn tròn mắt. Em bị làm sao thế này? Cháu vừa đánh nhau với một con ngỗng ạ. Thắng rồi, Nha Nha muốn bán nó. Được thôi, nhưng chị không biết giá cả thế nào, phải hỏi Giang Giang về giá cả đã. Vậy Nha Nha có thể để con ngỗng ở đây trước được không ạ? Lông ngỗng dưới sàn nhà ở nhà cháu vẫn chưa dọn xong. Được chứ, em cứ đi xử lý trước đi. Tạm biệt chị Giang Giang. Nha Nha sẽ quay lại sau à? Trần Lão Thái vừa nghe nói ngỗng nhà mình bị trộm, bà ta vác cuốc chạy thục mạng về nhà. Đến trước nhà Nha Nha, Trần Lão Thái trừng mắt hung dữ nhìn Nha Nha. Trần Nha Nha, khôn hồn thì giao con ngỗng ra đây cho tao. Bà đang nói gì vậy à? Nha Nha không có ngỗng, tao thấy hết rồi. Mày ôm con ngỗng nhà tao vào trong bếp rồi. Chó à, Nha Nha không có đâu ạ. Có hay không tao vào xem là biết ngay. Trần Lão Thái đi thẳng về phía bếp nhà Nha Nha. Bà ta tìm một vòng quanh bếp, nhưng đến cái bóng con ngỗng cũng chẳng thấy. Bà nói Nha Nha xách con ngỗng vào bếp sao? Con ngỗng đâu? Chắc chắn nó ở đây. Chính mắt tao đã nhìn thấy. Nó nhất định đã lẻn giấu đi rồi. Trần Lão Thái và Trần Chấn Bình lục tung mọi ngóc ngách trong căn bếp, nhưng chẳng thấy tung tích con ngỗng đâu, thậm chí không tìm thấy dù chỉ một sợi lông ngỗng. Nha Nha nhếch mép một cái, rồi chạy vụt ra ngoài sân. Ông bà Điền ơi cứu cháu với. Bà nội đến cướp đồ rồi. Nha Nha vừa chạy ra khỏi cửa, dân làng đi trên đường nghe thấy tiếng hô có người cướp đồ. Nha Nha, có chuyện gì vậy cháu? Bà nội cháu đến cướp đồ, giúp Nha Nha với à? Hàm ơn. Trần Lão Thái này cũng quá đáng thật đấy. Ngay khi Nha Nha dẫn một nhóm người quay lại sân, thì thấy Trần Lão Thái đang vác cái quạt điện mới của Nha Nha và nửa bao bột mì trắng đi ra. Mẹ Trần Hoa à, bà đang làm cái gì thế? Lại đi cướp đồ và lương thực của một đứa trẻ. Đây có phải việc mà con người nên làm không? Tôi không có, tôi đến để tìm con ngỗng nhà mình. Tìm ngỗng gì chứ? Sao lại tìm đến tận nhà Nha Nha thế này? Còn cái quạt điện bà đang vác vào túi bột mì trắng trên tay là chuyện thế nào đây? Tao không quan tâm, thằng ba nhà tao đã tận mắt thấy con bé Trần Nha Nha ôm con ngỗng nhà tao đi. Chính nó đã bắt con ngỗng lớn nhà tao đi. Không thể nào, Nha Nha sợ ngỗng nhất mà. Trước đây chẳng phải thằng nhóc nhà bà hay dùng con ngỗng để dọa Nha Nha sao? Nha Nha bị mày dọa khóc bao nhiêu lần rồi? Bản thân mày không tự biết à? Chính là nó, tôi thấy rõ rồi. Nha Nha không có ăn trộm. Đúng vậy, em ấy không trộm. Đó là do Trần Chấn Bình mang tới. Con bé chỉ nhận thôi. Chắc chắn là mày. Nếu không làm sao mày mua nổi cái quạt điện đẹp thế này? Cái quạt này ít nhất cũng phải 200 đồng chứ. Con đang định nhờ ông nội Bảo Điền giúp Nha Nha quảng cáo cái quạt điện. Không ngờ Trần Lão Thái lại là người quảng cáo trước rồi. Đây là do Nha Nha bán nhộng ve sầu kiếm tiền mua đấy. Chỉ 12 đồng thôi, không phải 200 đâu. Ai muốn mua đều có thể tìm Nha Nha nhé. Cái gì? Chỉ có 12 đồng thôi à? Tôi không nghe nhầm chứ? Không nhầm đâu ạ. Đúng 12 đồng. Ông nội Bảo Điền mấy hôm trước cũng nhờ Nha Nha mua rồi. Ngày mai là hàng về rồi. Bí thư, Nha Nha nói có đúng không? Đúng là 12 đồng thật. Chúng tôi thấy đẹp nên đã mua rồi. Chúng tôi cũng đã đợi 2 ngày rồi. Nếu thật sự là 12 đồng thì tôi mua một cái được không? Tất nhiên là được chứ ạ. Nhưng phải đợi 3 đến 4 ngày nhé. Được. Tôi đưa tiền cho cháu luôn đây. Cháu mua giúp tôi một cái trước nhé. Vậy tôi cũng lấy một cái. Tôi về nhà lấy tiền ngay đây. Còn cả tôi nữa, tôi cũng lấy một cái quạt điện vừa rẻ vừa đẹp thế này. Mọi người ai cũng tranh nhau mua, chỉ một loáng sau đã đặt được 12 cái, mỗi cái lãi được 4 đồng. Nha Nha bỗng chốc đã kiếm được 48 đồng. Mọi người hoàn toàn bị quạt điện thu hút. Bị ngó lơ một bên, Trần Lão Thái đột nhiên lên tiếng. Con danh này còn bày đặt bán cả quạt cơ đấy. Mau đem con ngỗng nhà tao ra đây. Nếu không tao đập nát cái quạt của mày. Nha Nha không có giấu. Biết đâu là chú Trần Chấn Bình giấu rồi. Chú ấy sợ bà đánh nên mới giấu, cố ý đổ thừa cho Nha Nha đó. Cháu ngửi thấy mùi ngỗng trên người chú ấy rồi. Qua lời nhắc nhở của Nha Nha, Trần Lão Thái hít ngửi trên người Trần Chấn Bình. Quả nhiên ngửi thấy một mùi ngỗng. Bà ta biến sắc. Mày giấu con ngỗng ở đâu rồi? Con không có, con dám nói dối. Trần Lão Thái liền cởi giày ra, lao vào tác động vật lý Trần Chấn Bình một trận. Cuối cùng, Trần Chấn Bình cũng phải khai ra toàn bộ sự việc. Mọi người đều không tin, khiến Trần Lão Thái tức điên người. Về đến nhà lại cho anh ta ăn đòn thêm trận nữa. Buổi tối Nha Nha cầm một sấp tiền lớn đi tìm chị Giang Chi Niệm để đặt hàng. Bé vừa bước vào siêu thị Thời Không đã phát hiện nơi này khác hẳn lúc trước. Chị Giang Giang ơi, sao ở đây khác thế à? Mê mâng, chị mới trang trí lại một chút thôi. Có đẹp không? Đẹp lắm ạ. Để ủng hộ chị Giang Giang, Nha Nha muốn lấy 12 cái quạt luôn nè. Đơn hàng lớn nha. Bây giờ thời tiết nóng quá rồi. Trong thôn nhiều người vẫn chưa có quạt.
Giang Chi Niệm lên đơn xong, Nha Nha liền đi quét dọn. Lúc này đột nhiên có một người bước vào. Lần này bé đã thuần thục hơn nhiều. Bé đi đến trước mặt người vừa tới. Chào mừng đến với siêu thị thời không. Chị cần mua món đồ gì không ạ? Siêu thị thời không gì cơ? Trung Nhất Giao quan sát xung quanh một lượt, vẻ mặt đầy phấn khích. Mẹ ơi, cách bài trí này giống hệt siêu thị trước khi mình xuyên không? Có cả khoai tây chiên, tăm cay với mì tôm này. Trời ơi, thân thuộc quá đi mất. Chị ơi, chị muốn mua đồ không ạ? Mua chứ, mua hết luôn. Mà mua thế nào đây? Xin chào, chào mừng quý khách đến với siêu thị thời không. Tôi là Giang Chi Niệm, chủ siêu thị thời không. Chào cô, cho hỏi đây có phải Lan Tâm không? Đúng vậy, chị đến từ thời không nào thế? Chất liệu quần áo của chị hình như tôi chưa thấy bao giờ. Nói ra thì dài lắm, tôi thật sự đã quá vất vả rồi. Để tôi từ từ kể cô nghe. Họ đi đến quầy thu ngân. Trung Nhất Giao còn tiện tay lấy một gói khoai tây chiên. Sau khi ngồi xuống, chị ấy kể về trải nghiệm của mình. Chị ấy vốn là sinh viên năm 3 ở Lan Tâm. Ngủ một giấc xong liền xuyên không tới thời đại tinh tế. Cô tin được không? Tôi chỉ ngủ một giấc mà đã xuyên đến một hành tinh số hiệu 3333 rồi. Nơi đó bị phóng xạ rất nặng. Đồ ăn cũng chỉ có dịch dinh dưỡng thôi. Chẳng có chút hương vị gì cả. Tôi cảm thấy mình sắp phát điên rồi. Ngon quá đi. Lúc trước tôi còn chê khoai tây chiên vị dưa leo. Giờ ăn vào đúng là cực phẩm. Đúng rồi, tôi bỗng muốn mở một nhà hàng ở thời tinh tế. Thực phẩm Lan Tâm chưa bị biến dị, chắc chắn sẽ rất được săn đón. Chỗ cô có thể nhập rau củ các thứ không? Có thể, nhưng hiện tại chưa có, phải đợi vài ngày nữa. Sau khi Trung Nhất Giao đi, ánh mắt Giang Chi Niệm dừng trên người Nha Nha. Nha Nha, nhà em có trồng rau không? Dạ hiện tại không có ạ. Nếu chị Giang cần thì Nha Nha có thể trồng ạ. Được, chị đưa em ít hạt giống để em trồng rau. Đến lúc thu hoạch chị sẽ bỏ tiền ra mua. Cứ như vậy, Giang Chi Niệm cũng bớt được phiền phức đi tìm nguồn hàng. Nha Nha cũng có thêm một khoản thu nhập ổn định. Lúc Nha Nha tan làm, cầm theo vài loại hạt giống mà Giang Chi Niệm đưa. Ngày hôm sau Nha Nha vừa ngủ dậy, đã thấy bà nội Quế Hoa hớt hải đi vào. Nha Nha, hạt giống bao giờ mới tới vậy? Cả cái quạt bà đặt nữa, 3 ngày rồi vẫn chưa thấy đâu. Không phải là không mua được đấy chứ? Bà ơi, hạt giống và quạt ngày mai đều sẽ tới ạ. Cháu chắc chứ? Nếu không tới được, cháu phải báo sớm để bà còn lấy lại tiền. Bà còn kịp thời gian đi mua cái mới. Chắc chắn mà. Thím Thúy Nê ơi, mai thím đến lấy được rồi ạ. Buổi tối, tất cả hạt giống lúa và quạt điện đều đã về rồi. Nha Nha bê quạt điện ra ngoài, lại bê thêm hơn 100 bao hạt giống lúa ra khỏi siêu thị thời không. Xếp thành đống ở trong sân. Mệt đến mức con bé nằm bò lên đống bao hạt giống. Ngủ quên lúc nào không hay. Sáng sớm hôm sau, đã có người đến xem hạt giống và quạt điện họ đặt. Xem đã về tới chưa? Khi thấy đống bao tải và quạt điện chất cao trong sân, lại thấy một đứa nhỏ đang nằm bò trên bao tải. Họ lập tức phấn khởi. Ôi, về thật rồi này. Nha Nha ơi, sao cháu lại nằm đây ngủ thế này? Nha Nha, mau tỉnh dậy đi con. Nha Nha mở mắt ra, nhìn rõ người vừa đến. Cô bé gọi một tiếng thím Thúy Nê. Thím đến rồi ạ. Mấy bao tải này đều đựng hạt giống lúa đúng không? Thím lấy phần của nhà thím trước được không? Thím Thúy Nê ơi, thím giúp Nha Nha gọi ông Bảo Điền qua đây được không ạ? Để ông Bảo Điền giúp phân chia hạt giống ạ. Nha Nha bé quá, không tự chia được. Được, thím đi ngay đây. Trần Bảo Điền sau khi biết chuyện, ông liền đến trạm phát thanh của thôn để thông báo. Mọi người nghe thông báo xong đều vội vàng chạy tới. Chẳng mấy chốc, cái sân nhà Nha Nha đã trống trơn. Ông Bảo Điền ơi, đợi sau khi trồng lúa xong, Nha Nha muốn thuê ông một ngày cùng cháu. Đi lên tỉnh lỵ có được không ạ? Nha Nha muốn giải quyết chút việc. Chuyện nhỏ thôi, thuê mướn gì chứ? Cháu cất tiền đi. Cái quạt điện 12 đồng, cháu chỉ lấy của ông có 8 đồng. Sao ông nỡ lấy thêm tiền của cháu nữa? Không giống nhau đâu ạ, quạt là quạt. Còn đi tỉnh là việc khác. Sau này chắc Nha Nha còn phải lên tỉnh thường xuyên nữa. Nếu ông Bảo Điền không muốn giúp, Nha Nha sẽ đi tìm người khác vậy. Đến lúc đó trên người mang theo hơn 3.000 đồng. Chẳng biết có an toàn hay không nữa. Cái gì? Số tiền đó vẫn còn ở trên người cháu sao? Nha Nha nói chị Tiên không lấy tiền giấy ạ. Chị ấy chỉ nhận vàng, nên Nha Nha phải lên tỉnh để đổi vàng thôi. Trần Bảo Điền im lặng hồi lâu, rồi ông gật đầu đồng ý. Tối hôm đó, Nha Nha đến siêu thị thời không để làm việc. Bé muốn nhân tiện mua thêm một viên đại lực hoàn. Chị Giang ơi, Nha Nha muốn mua thêm một viên đại lực hoàn nữa. Bây giờ em có bao nhiêu tiền rồi? Sao tự dưng lại muốn mua đại lực hoàn nữa thế? Nha Nha có hơn 700 tệ rồi ạ. Ông nội Bảo Điền nói, người lớn mang nhiều tiền ra đường còn thấy không an toàn, nên Nha Nha nghĩ mình khỏe hơn một chút sẽ tốt hơn. Được rồi, em đi làm việc trước đi. Vâng, vậy Nha Nha đi làm việc đây ạ. Giang Chi Niệm không đi lấy đại lực hoàn cho Nha Nha ngay. Chị ấy kéo một chiếc ghế ra ngồi ở cửa. Lúc này vị lãm tinh từ bên ngoài đi vào, suýt chút nữa là va phải Giang Chi Niệm. Ái cha, làm ta giật cả mình. Sao cô lại ngồi lù lù ở cửa thế này? Mai Nha Nha phải lên tỉnh rồi. Trên người con bé sẽ mang một khoản tiền lớn. Thôi buổi này an ninh chẳng mấy an toàn. Tôi đang đợi con mèo đen kia tới để kiếm cho Nha Nha ít đồ phòng thân. Đúng rồi, lời kích cầu lúc trước cô mua còn không?
Tất nhiên, ta vẫn còn nhiều lắm. Vị Lạn Tinh lục lọi trong người, lấy ra mấy món đồ đen thui đưa cho Nha Nha. Nha Nha này, tặng em đó, tặng em à? Cầm lấy đi. Dù sao với ta nó cũng không có tác dụng gì. Loại lôi kích cầu này lực tác động không đủ mạnh. Giờ ta không cần dùng đến nữa. Còn gì khác không? Như là đại lực hoàn chẳng hạn. Đại lực hoàn thì ta hết sạch rồi. Hay là chị tặng Nha Nha đi. Dù sao Nha Nha lên tỉnh cũng là để làm việc cho chị mà. Chị cũng phải đảm bảo an toàn cho nhân viên chứ. Không cần đâu, không cần đâu. Nha Nha có tiền, có thể tự mua được. Mua bán gì chứ? Đây là phúc lợi nhân viên bình thường thôi. Để một đứa trẻ đi làm chuyện nguy hiểm thì chị phải trang bị đồ bảo hộ cho đầy đủ. Đúng không bà chủ Giang? Chị chắc chắn không phải kiểu ông chủ bóc lột đâu nhỉ? An toàn của nhân viên thì chị chắc chắn sẽ không bỏ mặc. Viên đại lực hoàn này chị sẽ đưa. Không chỉ đưa đại lực hoàn, mà còn cho con bé mượn linh tê kính dùng một ngày. Nha Nha chớp mắt. Con bé vẫn chưa hiểu chuyện gì thì bỗng dưng có thêm một viên đại lực hoàn. 6 của lôi kích cầu, cùng với thứ nghe nói có thể cảm nhận nguy hiểm, là quyền dùng linh tê kính một ngày. Sáng sớm ngày hôm sau, Nha Nha đeo chiếc túi nhỏ đi cùng ông Bảo Điền ra ngoài. Sau hơn 4 tiếng đồng hồ sóc này, cuối cùng họ cũng đến được tỉnh thành. Đây là lần đầu tiên Nha Nha lên thành phố. Đôi mắt con bé sáng rực lên, nhìn ngó khắp xung quanh. Cháu nhất định phải nắm chặt tay ông nhé. Thành phố đông người, đường xá lại lắt léo, rất dễ bị lạc đấy. Cháu biết rồi ạ. Nha Nha nhất định đi theo ông, sẽ không bị lạc đâu. Bỗng nhiên, Nha Nha cảm thấy vị trí trước ngực nóng bừng lên. Con bé lập tức dừng lại, là do linh tê kính đang đeo trên cổ. Chị Giang Chi Nhiệm từng bảo với con bé, nếu linh tê kính cảm thấy nguy hiểm sẽ phát nóng. Ông Bảo Điền ơi, đợi chút, có chuyện gì vậy? Nha Nha vội vàng lấy linh tê kính ra kiểm tra. Chỉ thấy trong linh tê kính hiện lên một gương mặt lạ. Ông Bảo Điền ơi, đây là linh tê kính chị Tiên cho Nha Nha. Nó có thể dự báo được nguy hiểm. Người ở trong này là kẻ xấu. Vậy thì phải làm sao? Trong lúc Trần Bảo Điền đang lo lắng, bỗng nhiên, một người đàn ông mặc quần áo y hệt như người trong gương tiến lại gần. Một trận mưa lớn đã hủy hoại lúa giống cả thôn. Ông bí thư 60 tuổi không tìm chuyên gia hay cán bộ, mà lại nhất định tìm cô bé 4 tuổi nghĩ cách. Mấy ngày trước mưa to quá, lúa giống gieo xuống đều bị cuốn trôi hết rồi. Nha Nha, cháu có thể giúp tìm chị Tiên của cháu xem sao được không? Giúp mọi người mua ít lúa giống. Dạ, Nha Nha sẽ đi hỏi chị Tiên ngay đây ạ. Hai người nhìn Nha Nha chạy tọt vào bếp. Chỉ thấy lúc con bé bước vào cửa, cả người bỗng nhiên biến mất không dấu vết. Trần Bảo Điền và bà nội Quế Hoa đều đứng hình, như vừa nhìn thấy ma vậy. Vài phút sau, Nha Nha lại xuất hiện ở cửa bếp. Ông nội Bảo Điền, bà nội Quế Hoa, Nha Nha ra rồi đây, có tiên nữ thật đấy ạ. Đúng vậy, Nha Nha vào trong là gặp được chị tiên nữ ngay. Nha Nha, chuyện này cháu chưa kể với ai khác chứ? Nha Nha có kể với mẹ rồi ạ, cả bác sĩ trong thôn nữa. Chỉ là bác sĩ không tin Nha Nha. Nha Nha à, lần sau cháu đừng có kể lung tung với người ngoài nhé. Đây không phải chuyện nhỏ đâu. Nếu để người ngoài biết, cháu và mẹ cháu rất có thể sẽ gặp nguy hiểm đấy. Biết chưa? Vâng ạ. Nha Nha chỉ kể với ông bà thôi. Vậy ông có muốn mua lúa giống nữa không? Mua, chắc chắn là mua. Nhưng tận 6 hàng một cân cờ đấy. Cần bao nhiêu cứ nói với Nha Nha là được ạ. Cái gì? 6 hàng một cân? Giá này có hơi đắt quá rồi. Có thể thương lượng với tiên nữ cho rẻ hơn chút không? Không được đâu ạ. Nhưng chị tiên nữ nói rồi, đồ giống chị ấy đưa chắc chắn năng suất sẽ cao hơn nhiều. Nên dù có đắt hơn chút cũng không chịu thiệt đâu ạ. Nhưng chuyện năng suất này cũng khó nói lắm. Chị tiên nữ nói thì chắc chắn là chuẩn ạ. Trần Bảo Điền bỗng im lặng. Bình thường, lúa giống nhiều nhất cũng chỉ hơn 2 hàng một cân. Đằng này một cân tận 6 hào. Thật sự là quá đắt. Nhưng ông nghĩ đây là lúa giống mua từ chỗ tiên nữ. Trong lòng ông đã hạ quyết tâm, ông nhất định phải mua. Vậy ông nội Bảo Điền có thể giúp Nha Nha đi hỏi mọi người trong thôn không? Chị tiên nữ bảo cần bao nhiêu thì báo một lần để chị ấy chuẩn bị ạ. Được. Ngày mai ông sẽ tập hợp dân làng ở trụ sở đại đội để thống kê giúp cháu. Sáng sớm ngày hôm sau, loa phát thanh trong thôn vang lên. Thông báo, hộ nào trong thôn cần mua lúa giống, mời đúng 9 giờ có mặt tại trụ sở đại đội. Có một đợt giống lúa cực tốt. Bí thư ơi, giống lúa đâu rồi? Sao vẫn chưa mang ra vậy? Đúng đó, có phải giá bình ổn không? Mọi người nghe tôi nói đã, giống lúa chưa về, mọi người có thể đặt trước. Giá cả không tính là rẻ, nhưng tuyệt đối là giống tốt. Năng suất sẽ cao hơn giống chúng ta đang trồng. Rốt cuộc là bao nhiêu tiền một cân? Không phải là 3 hào chứ? 6 hào một cân. Cái gì? Ông không đùa với chúng tôi đấy chứ? Đúng đó, chúng tôi còn chưa thấy mặt mũi hạt giống đâu. Nói năng suất cao thì ai tin chứ? Đợt hạt giống này cũng là do Nha Nha tìm đấy. Mọi người đều biết rồi đó. Nha Nha có mối mua được quạt điện giá rẻ. Chuyện tăng năng suất chắc chắn không phải nổ đâu. Ai muốn mua thì đến chỗ tôi đăng ký. Ai không muốn mua thì có thể về. Nha Nha ơi, cái này lại là tiên nữ cho cháu à? Đúng ạ, là chị tiên nữ cho Nha Nha đó. Nha Nha còn có một ít hạt giống rau nữa. Cũng hoan nghênh mọi người đến mua của Nha Nha nha. Nghe Trần Bảo Điền và Nha Nha nói vậy, mọi người bắt đầu dao động. Bắt đầu có người lần lượt bước lên tìm Nha Nha để đặt trước hạt giống lúa. Ở bên cạnh, Trần Trấn Hưng thấy Nha Nha lại kiếm được tiền, cơn giận trong lòng tức khắc xông lên não.
Mọi người phải nghĩ cho kỹ vào, những 6 hàng 1 cân lận đó. Chỉ tiền giống thôi đã tốn thêm mấy chục tệ rồi. Cho dù thật sự tăng thêm được vài cân, mọi người chắc là gỡ vốn được không? Hèn gì con bé bán quạt điện rẻ thế. Hóa ra đều là chiêu trò cả. Chỉ cần bán hạt giống là gỡ lại hết rồi còn gì. Cũng có lý đấy. Bảo đắt một chút thì thôi đi. 6 hạt đúng là hơi đắt quá rồi. Đúng đó nha nha, thật sự không thể rẻ hơn sao? Cả thôn bao nhiêu nhà mua thế này mà. Cháu kiếm tiền của người trong thôn không được ăn dày thế chứ. Đúng đó, tôi có mua quạt điện của cháu đâu. Cháu không thể bắt tôi gánh khoản tiền đó được. Không mặc cả, Thuận mua vừa bán nha. Cuối cùng, trong gần 100 hộ ở thôn thì có hơn 70 hộ mua. Tổng cộng cần hơn 5,0 cân. Nha nha kiếm được 1 hào mỗi cân, lần này kiếm được hơn 500 tệ. Còn nhanh hơn cả bán quạt điện. Buổi tối, nha nha vác cả bao tải tiền đi tìm Giang Chi Niệm. Làm Giang Chi Niệm giật cả mình. Em nói là em bán được bao nhiêu? Hơn 5,0 cân ạ. Đúng rồi ạ. Ông Bảo Điền bảo ở đây có tổng cộng 3,271 tệ 2 hào. Chị Giang Giang có muốn đếm lại không? Giang Chi Niệm nhìn bao tải tiền. Cố giữ bình tĩnh. Chị nói là lần này chị không thu tiền mặt nữa. Không thu tiền mặt thì thu gì ạ? Lần này thu vàng. Em tìm cách đổi thành vàng rồi đưa cho chị. Nha nha làm ăn càng lớn, tiền thu về càng nhiều. Tiền những năm 80 không tính là giá trị. Hơn nữa thị trường cũng không lớn đến thế. Thu tiền mặt với Giang Chi Niệm mà nói thì không hời lắm. Vàng thì phải lên tỉnh mới mua được. Nhưng mang theo nhiều tiền thế này có chút nguy hiểm. Em phải chuẩn bị cho kỹ. Muốn mua vàng phải lên tỉnh, cách xa gần 100 cây số. Đối với Nha Nha thì đây là một vấn đề lớn. Bé muốn nhờ ông Bảo Điền đạp xe chở đi. Nhưng đi đi về về, ít nhất cũng mất cả ngày của ông Trần Bảo Điền. Nha Nha nghĩ ngợi rồi quyết định đợi thêm vài ngày. Đợi ông Trần Bảo Điền gieo mạ xong, mới nhờ ông giúp. Nhưng dân làng không mua lúa giống chỗ Nha Nha. Ngày hôm sau đã nhờ người mua được loại 2 hào 8 1 cân. Này anh, lúa giống cao sản mọi người mua vẫn chưa về à? Còn phải đợi mấy ngày nữa. Mọi người chắc chắn con bé Nha Nha mua được lúa giống không? Vạn nhất không mua được, muộn vài ngày nữa chỗ khác cũng khó mà mua. Đến năm nay là hỏng bét đấy. Nghe những lời này không khỏi có người sốt ruột. Lập tức có người đi tìm Nha Nha. Nha Nha lên tỉnh mua vàng. Giữa đường lại gặp kẻ xấu cầm dụng cụ chặn đường. Trần Bảo Điền vội chắn trước mặt Nha Nha nói: Ngươi muốn làm gì? Chúng tôi không có tiền. Tao biết chúng mày không có tiền. Ở góc qua có một tiệm vàng. Mày đi lấy ít trang sức vàng về đây cho tao. Anh muốn tôi đi cướp đồ sao? Lỡ bị bắt là phải bóc lịch đấy. Tao cho mày vài giây. Mày tự chọn lấy một cái. Muốn giữ mạng con cháu gái hay làm việc cho tao? Không đợi Trần Bảo Điền trả lời, Nha Nha nhanh nhỏ lên tiếng: Ông ơi, ông Bảo Điền ơi, ông đồng ý với hắn đi được không? Chị Thủy Tiên sẽ bảo vệ Nha Nha mà. Nha Nha không sợ đâu. Trần Bảo Điền nghe Nha Nha nói vậy, dường như đã nghĩ ra điều gì, gật đầu với Nha Nha. Được, tôi đồng ý với anh tuyệt đối không được làm hại cháu tôi. Đợi khi Trần Bảo Điền đã đi đủ xa, khóe môi cô bé khẽ nhếch lên, nhắm chuẩn thời cơ, hai tay đột ngột nắm lấy tay cầm đồ chơi của gã áo đen, dùng lực bẻ mạnh. Á, gãy rồi. Gã đàn ông nén đau, theo bản năng dùng tay kia định chộp lấy Nha Nha. Nha Nha đang định ra tay lần nữa, thì đột nhiên có người lao tới, trực tiếp đè gã áo đen xuống đất. Con cảm ơn chú ạ. Không sao đâu, để chú đưa hắn lên phường xử lý. Tao không đi. Tao đã làm gì đâu, tay tao còn bị gãy đây này. Trần Bảo Điền chưa đi quá xa, nghe thấy tiếng động, ông vội vàng chạy lại. Ông chầm lấy Nha Nha. Nha Nha, cháu không sao chứ? Ông Bảo Điền ơi. Nha Nha không sao ạ. Là chú này đã cứu Nha Nha đó. Cảm ơn cậu nhé chàng trai, cậu không bị thương chứ? Nhưng khi nhìn rõ mặt người thanh niên đó, Trần Bảo Điền sững sờ. Thế Hoa, sao lại là con? Chẳng phải con đang ở trong quân đội sao? Sao lại ở tỉnh lỵ thế này? Trần Thế Hoa né tránh nửa ngày cuối cùng vẫn bị nhận ra. Anh chỉ đánh quay đầu, lại nhìn. Bố, con đến giải quyết chút việc. Đang nói giờ thì các chú cảnh sát đã đến. Trần Thế Hòa giao người cho họ. Đồng chí cảnh sát, tôi có làm gì đâu. Là bọn họ bẻ gãy tay tôi. Tôi mới là người bị hại. Các anh nhầm rồi. Đồng chí, chúng tôi chỉ đến mua đồ thôi. Là hắn đã bắt giữ đứa trẻ, muốn ép tôi đi cướp tiệm vàng với hắn. Đồng chí, các anh có thể kiểm tra vân tay trên dụng cụ. Chúng tôi chưa hề chạm vào món đồ chơi đó. Hơn nữa tay hắn cũng không phải do tôi làm gãy. Là Nha Nha làm gãy à? Nha Nha sợ quá. Lỡ tay chút thôi mà hắn đã gãy rồi. Nhưng Nha Nha sẽ không xin lỗi đâu. Hắn là người xấu mà. Là cháu sao? Sao có thể chứ? Nói thật, nếu chú cảnh sát không tin, Nha Nha có thể thử lại một lần nữa đó. Nhân chứng vật chứng đầy đủ. Gã mặc đồ đen bị các chú cảnh sát giải đi. Bố biết nhiệm vụ của con cần bảo mật. Bố không hỏi con. Bố chỉ muốn hỏi là xong việc rồi có thời gian về nhà không? Dạ. Để khi nào có thời gian rồi tính ạ? Trần Thế Hoa trả lời ấp úng, ánh mắt né tránh. Trần Bảo Điền nhận ra ngay điểm bất thường. Không đúng, mắt con không dám nhìn bố. Con đang giấu bố chuyện gì phải không?
Nói thật đi, từ nhỏ bố dạy con thế nào? Bố, con xin lỗi, con đã lừa bố. Con bị quân đội đuổi rồi. Cái gì? Con bị đuổi khỏi quân ngũ? Con đã phạm lỗi gì? Sao lại nghiêm trọng đến mức này? Hôm đó con thấy một gã đàn ông đang đánh phụ nữ, nên lên can ngăn, không ngờ lại đánh gãy tay gã đó. Sau đó bọn họ kiện lên đơn vị, con mới biết họ là vợ chồng. Họ cứ khăng khăng bảo con vô cớ đánh người. Con biết mình đã hơi nóng này, nhưng con thấy con không làm gì sai. Gặp chuyện như vậy con không thể mặc kệ được. Đúng là con không làm gì sai. Cả chuyện hôm nay cũng vậy. Về nhà đi, về sống cho tốt với Thải Vân là được rồi. Con sẽ về cùng mọi người. Khi họ về đến làng thì trời đã sập tối. Nha Nha cầm 2 chiếc vòng vàng vừa mua được, lập tức chạy ngay đến siêu thị Thời Không. Giang Chi Niệm đang trò chuyện với vị lãm tinh, thì thấy Nha Nha lạch bạch bước vào trên đôi chân ngắn. Chị Giang Giang, chị Tinh Tinh, dạ. Nha Nha đến rồi à? Đã đổi được vàng chưa em? Không gặp nguy hiểm gì chứ? Em gặp một chú xấu xa, nhờ xem linh tê kính mới phát hiện ra, mới thấy được kẻ xấu đó ở trong gương. Nha Nha chưa kịp chạy thì hắn đã thấy Nha Nha rồi. Thế là Nha Nha bị hắn chặn đường. Không phải hôm qua em đã ăn đại lực hoàn sao? Sức mạnh phải lớn hơn người thường nhiều chứ. Sao lại dễ dàng bị chặn đường như vậy? Hắn có đồ chơi sắc nhọn, Nha Nha sợ hắn làm hại ông Bảo Điền nên không dám nhúc nhích. Ồ, cũng đúng. Có dụng cụ đó thì đúng là khó giải quyết. Nhỏ tuổi mà lại rất điềm tĩnh. Cuối cùng em thoát thân thế nào? Lúc đó chỉ còn mình Nha Nha thôi, nên Nha Nha không sợ nữa. Em vặn cánh tay cầm đồ chơi của hắn, xong tay hắn gãy luôn. Đỉnh thật, không hổ danh là em bé đã ăn 2 viên đại lực hoàn. Chị Giang Giang, mấy ngày nay chị có thấy mèo con không? Nha Nha mấy ngày rồi không thấy nó, chị chưa thấy. Cho dù nó có xuất hiện thì cũng sẽ chọn lúc em có ở đây thôi. Nha Nha trước đây ngày nào cũng cho mèo đen ăn. Sau này mỗi khi mèo đen xuất hiện đều chọn đúng vào giờ làm việc của Nha Nha. Nha Nha không khỏi cảm thấy lo lắng. Chị Giang Giang ơi, mèo con liệu có gặp nguy hiểm gì không à? Trước khi em cho ăn thì nó cũng đâu có đến mỗi ngày. Không sao đâu, nhưng Nha Nha đã 5 ngày không thấy nó rồi. Hai người đang nói chuyện, Giang Chi Niệm bỗng nhìn ra cửa. Ông kìa. Chị tiên xinh đẹp quá. Ha ha ha, Nha Nha ơi, em sắp chảy nước miếng rồi kìa. Hi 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 hi, ôi da. Có cần nói quá vậy không? Làm chị cũng thấy ngại quá nè. Nha Nha chưa bao giờ thấy ai xinh đẹp như vậy hết. Giống như tiên nữ vậy ạ. Lời của Nha Nha không phải nịnh hót mà là từ tận đáy lòng. Mắt con bé không hề rời đi. Sắp rồi. Nha Nha không hiểu ý của Khâu Huyền Ngưng. Cứ tưởng chị ấy chỉ đang khiêm tốn thôi. Không phải sắp đâu, chị đã là tiên rồi. Chỉ thiếu một chút xíu nữa thôi. Ha ha. Khâu Huyền Ngưng là một yêu tu sắp phi thăng, cũng chính là con mèo đen lúc trước. Hai người nói chuyện kiểu ông nói gà bà nói vịt. Định làm mình cười xỉu luôn hả? Hai người đang nói về hai chuyện khác nhau hoàn toàn. Nha Nha, chị ấy nói sắp rồi, là chị ấy sắp phi thăng thành tiên rồi đó. Hóa ra chị thực sự là tiên nữ ạ. Chị tiên cũng là khách của siêu thị Thời Không sao? Chị muốn mua gì vậy ạ? Đúng vậy, nhưng chị vẫn chưa nghĩ ra nên mua gì. Giang Chi Niệm im lặng lắng nghe cuộc đối thoại của hai người. Thấy Khâu Huyền Ngưng không có ý định nói thật với Nha Nha rằng chị ấy chính là con mèo đen, cô cũng không vạch trần. Chưa nghĩ ra cũng không sao, trước tiên giúp tôi xem qua linh tê kính này đi. Hôm nay Nha Nha mang theo nó, chuyện sắp xảy ra rồi nó mới phát cảnh báo. Kiểm tra giúp tôi xem nó có bị lỗi gì không. Không có lỗi gì cả, theo lý mà nói thì nên cảnh báo sớm, để Nha Nha hoàn toàn tránh mặt người đó. Nhưng linh tê kính sẽ chọn một thời điểm nó cho là lúc phát cảnh báo thích hợp nhất. Nghĩa là linh tê kính cho rằng thời điểm nó báo chính là lúc tốt nhất. Nha Nha bị mấy lời của Khâu Huyền Ngưng làm cho quay cuồng. Con bé gãi đầu nhìn Khâu Huyền Ngưng, rồi lại nhìn sang Giang Chỉ Niệm. Thời điểm tốt nhất nghĩa là Nha Nha gặp kẻ xấu sẽ có lợi ích lớn nhất sao? Mê mông, đại loại là vậy đó. Nha Nha, hôm đó em có gặp chuyện gì tốt không? Nếu kẻ xấu không xuất hiện, loại chuyện tốt mà bình thường không gặp được ấy. Vâng ạ. Chú Thế Hòa quay về có tính không à? Chú Thế Hòa không dám gặp ông nội Bảo Điền. Nếu Nha Nha không dây dưa với tên xấu xa kia, chú ấy chắc chắn sẽ không lộ diện đâu. Tính chứ, vậy thì giải thích được rồi. Chị đã nói là linh tê kính cảnh báo mà, chắc chắn sẽ là thời cơ tốt nhất. Nói vậy thì việc chú Thế Hòa này quay về sẽ có lợi cho Nha Nha đúng không? Chắc chắn rồi, ông nội Bảo Điền và bà nội Quế Hoa đã giúp đỡ Nha Nha rất nhiều. Chú Thế Hòa cũng đối xử với Nha Nha rất tốt ạ. Để xem sao đã, nếu em đã quay lại rồi, có thể bán cho chị thêm đại lực hoàn không? Chị không còn viên nào cả. Dĩ nhiên là được chứ. Bán cho chị thêm 5 viên nhé. Vậy lần này chị muốn đổi lấy gì nào? Chị muốn xúc. Khâu Huyền Ngưng suýt nữa thì thốt ra lời. Đột nhiên chị ấy nghĩ nếu mình đói xúc xích, Nha Nha chắc chắn sẽ nhận ra chị ấy chính là con mèo đen kia. Nghĩ đến ánh mắt Nha Nha vừa nhìn mình,
Chị ấy muốn giữ hình tượng tiên nữ của mình mãi ở trong lòng Nha Nha. Theo bản năng, chị ấy không muốn Nha Nha biết mình chính là con mèo đen đó. Maymon, cứ gửi cho em trước đi. Cũng được ạ, nhưng mà viên đại lực hoàn này hình như hơi nhỏ nhỉ. Hàng lỗi là chị không lấy đâu nhé. Có sao? Khâu Huyền ngưng nhìn một hồi lâu, cũng không nhìn ra được vấn đề gì. Đột nhiên chị ấy như nghĩ ra điều gì đó, rồi liếc nhìn Giang Trì Niệm một cái. Đúng thật này, loại hàng lỗi này chị mang về cũng chẳng để làm gì. Chị bằng vứt đi cho rồi. Chị Ngưng Ngưng ơi, nếu chị không lấy thì có thể bán rẻ lại cho Nha Nha không? Chị vừa bảo là không lấy rồi mà. Chị Giang Chi Niệm của em cũng không cần. Em thích thì chị tặng cho em đấy. Không ạ, Nha Nha có thể trả tiền mà. Tiền bạc với chị chẳng có tác dụng gì đâu. Loại hàng lỗi này chị mang về cũng vô dụng thôi. Thay vì vứt đi thì đưa cho người cần nó. Huống hồ em còn gọi chị là chị tiên nữ nữa. Khâu Huyền Ngưng đã nói như vậy, Nha Nha cũng không từ chối nữa. Đa tạ tiên nữ tỷ tỷ. Cầm lấy đại lực hoàn. Nha Nha quan sát tỉ mỉ hồi lâu, bé chẳng thấy nó thơm bằng viên lần trước chút nào. Viên đại lực hoàn này, Nha Nha vốn định tự mình ăn, nhưng chợt nghĩ nếu để mẹ Tống Xuân Chi ăn, liệu tay và chân bị liệt có khỏe lại không? Bước vào trong phòng, Nha Nha đưa đại lực hoàn cho Tống Xuân Chi. Tống Xuân Chi nghe lý do của Nha Nha xong cũng thấy động lòng. Bà muốn thử xem có tác dụng thật không? Dù không có tác dụng cũng chẳng sao. Dẫu sao Nha Nha cũng không tốn tiền mua. Chẳng mấy chốc Tống Xuân Chi đã cảm nhận được sự thay đổi. Cơ thể bắt đầu nóng lên từ trong ra ngoài. Bà thử nhấc chân phải lên, nhưng cảm thấy vẫn chưa có tác dụng. Ngược lại cái chân kia lại tràn đầy sức lực. Đại lực hoàn có tác dụng rồi, nhưng nó chỉ có tác dụng với cái chân lành lặn. Tay và chân bên trái cực kỳ khỏe khoắn, chỉ cần một chân cũng có thể đi đứng vững vàng. Mấy hạt giống lấy từ chỗ chị Giang Chi Niệm về đã nảy mầm rồi. Nha Nha ngồi xổm trên đất nhìn mà phấn khích vô cùng. Anh, mẹ nhìn xem, rau nha nha trồng đã mọc lên rồi này. Nha Nha của mẹ thật giỏi. Mẹ ơi, lát nữa Nha Nha sẽ xới luôn mảnh đất bên cạnh. Trồng thêm ít ớt và đậu cô ve được không mẹ? Không vội, ớt phải ươm mầm trước đã. Phiền phức vậy sao ạ? Xem ra là có chút phiền đấy. Đáng lẽ phải nhờ ông Bảo Điền và bà Quế Hoa, nhưng mấy ngày nay họ đều đang bận rộn lo chuyện hạt giống lúa. Xem ra chỉ có thể đợi vài ngày nữa thôi. Không thiếu 1-2 ngày này đâu. Con đi mua ít thịt đi. Hôm nay mẹ sẽ vào bếp nấu cơm ngon. Con mang qua biếu họ một ít nhé. Mẹ định nấu cơm sao? Có được không ạ? Con nhìn này, chắc chắn là được rồi. Tuyệt quá, tuyệt quá. Nha Nha đi mua thịt ngay đây. Chẳng mấy chốc Nha Nha đã đến siêu thị thời không mua một con gà mang về. Một lúc sau, hương thịt gà thơm phức bắt đầu tỏa ra ngoài. Cả nhà Trần Lão Thái đang ăn bánh ngô thì ngửi thấy mùi thịt thơm phức bay tới. Hình như tôi ngửi thấy mùi ngỗng hầm thơm lắm. Cái nhà con danh Trần Nha Nha kia, chắc chắn là tụi nó đã thịt con ngỗng trộm của nhà mình rồi. Lệ Lệ, con sang nhà Nha Nha xem thử đi. Xem có phải tụi nó đang hầm ngỗng không? Con không đi đâu mẹ, Nha Nha sợ ngỗng nhất mà. Không đời nào con bé lại trộm ngỗng đâu. Chúng ta đã phân ra với nhà Nha Nha rồi. Mẹ đừng có soi mói họ nữa. Nói một câu cãi 10 câu. Lớn rồi nên tôi quản không nổi chị nữa đúng không? Chị có đi hay là không? Trần Lệ Lệ cúi gằm mặt. Cô biết nếu mình không đi, Trần Lão Thái sẽ không chịu để yên đâu. Được rồi, con đi là được chứ gì. Cô Út, cô tới rồi ạ. Mau vào đây đi, thịt chín rồi này. Thơm quá, là con làm hả? Dạ không, là mẹ con làm ạ. Mẹ vào trong nghỉ ngơi rồi. Cô Út mau giúp Nha Nha nếm thử đi ạ. Mẹ con làm sao? Mẹ con khỏe hẳn chưa? Dạ mẹ con đỡ hơn nhiều rồi. Cô Út, cô mau nếm thử đi. Được rồi, Nha Nha không cho thêm củi nữa. Thật tốt quá, Trần Lệ Lệ thực lòng mừng cho Tống Xuân Chi. Cô nhìn kỹ vào trong nồi. Khi thấy rõ chân gà và đầu gà trong nồi, cuối cùng cô cũng thở phào nhẹ nhõm. May mà không phải là ngỗng. Cô gắp một miếng thịt nhỏ nếm thử. Đây là thịt gà đúng không? Thơm quá đi. Dạ đúng rồi ạ. Nha Nha mới mua hôm nay đó, tươi lắm luôn. Nè, con cũng nếm thử đi. Ngon quá, ngon quá. Món mẹ làm thật sự rất ngon. Cô Út ở lại nhà con ăn cơm luôn đi. Sự nhiệt tình của Nha Nha khiến Trần Lệ Lệ thấy hổ thẹn. Nha Nha, thật ra cô qua đây là để xem nồi hầm nhà con. Có phải là thịt ngỗng không thôi? Không sao đâu ạ. Nha Nha biết là ai bảo cô đến mà. Nha Nha chỉ cần biết cô Út tốt với con là được rồi ạ. Trần Lệ Lệ không nói gì. Cô giúp Nha Nha múc thịt ra tô, bưng lên bàn xong định rời đi ngay, nhưng đã bị Nha Nha nhanh tay nhanh mắt giữ lại. Dưới sự nài nỉ của Nha Nha, Trần Lệ Lệ ăn 2 miếng thịt gà, lại ăn thêm một cái màn thầu bột mì trắng rồi mới về. Mẹ, nhà Nha Nha ăn thịt gà chứ không phải thịt ngỗng. Con đã bảo rồi, ngỗng không phải do Nha Nha trộm đâu. Nó chắc chắn lừa mày rồi. Mày nhìn mồm nó dính đầy mỡ kia. Nó bị con nhỏ Nha Nha mua chuộc rồi. Được lắm con Lệ Lệ kia. Cái đồ ăn cây táo rào cây sung. Ăn một miếng thịt là có thể nói đỡ cho nó luôn à? Sao không cho mày đăng xuất luôn đi?
Thái độ chửi bới của Trần Lão Thái, nước mắt uất ức của Trần Lệ Lệ trào ra. Họ ăn đúng là thịt gà mà. Mẹ không tin thì tự đi mà xem. Tại sao cứ bắt con phải làm chuyện này? Trần Lệ Lệ nói xong liền chạy vào phòng, nằm gục xuống giường khóc nức nở. Trần Lão Thái không tin lời cô. Sau vụ xông vào nhà Nha Nha trước đó, đã bị dân làng chỉ trỏ sau lưng. Bà ta không dám đích thân đến tìm chuyện nhà Nha Nha, liền tìm đến nhà Vương Thúy Ni, ám chỉ chính Nha Nha đã trộm con ngỗng nhà mình. Tôi hiểu rồi. Trần Lão Thái hài lòng rời khỏi nhà Vương Thúy Ni, trông chờ Vương Thúy Ni sẽ lan truyền tin này đi. Chỉ là bà ta không ngờ rằng sự việc lại không đi theo hướng bà ta muốn. Nha Nha và Xuân Chi vớ phải gia đình như vậy thật là xui xẻo. Lúc bệnh tật thì đuổi người ta đi, khó khăn lắm mới được bữa thịt, lại cứ khăng khăng bảo người ta ăn ngỗng nhà mình. Trần Lão Thái nấp trong góc, nghe những lời Vương Thúy Ni nói, cuối cùng nghe không nổi nữa, liền xông thẳng ra. Vương Thúy Ni, chị đang nói bậy bạ gì ở đây thế? Sao nào, ngỗng nhà bà mất, nhà Nha Nha hầm ngỗng. Bà dám bảo không phải bà nói những lời này trước mặt tôi không? Thế tôi đoán có gì sai à? Ngỗng nhà tôi đúng là bị mất mà. Thằng ba nhà tôi còn nhìn thấy nữa. Ngược lại là chị, ở ngoài này bôi nhọ danh dự của tôi. Chị mới chẳng phải hạng tốt lành gì. Nói trúng tim đen của bà rồi chứ gì. Bà cuống rồi hả? Ai cũng biết biệt danh của tôi là cái loa phường mà. Bà cố tình tìm tôi để kể chuyện này. Chẳng phải là muốn tôi đi rêu rao hộ bà sao? Bà coi tôi như con rối để lợi dụng, mà giờ lại không cho tôi nói ra nữa à? Trần Lão Thái bị Vương Thúy Ni vạch trần tâm địa, tức đến mức mặt mũi lúc đỏ lúc trắng. Náo nhiệt quá nhỉ, từ xa đã nghe thấy mọi người bảo Nha Nha trộm ngỗng. Là bà ta, chính bà ta cứ khăng khăng nói Nha Nha. Hôm nay hầm là con ngỗng trộm từ nhà bà ta. Ai bảo nhà Nha Nha hầm ngỗng chứ? Nhà Nha Nha hầm thịt gà mà. Con bé muốn nhờ bố chồng tôi giúp trồng ớt, nên còn đặc biệt gửi sang nhà tôi một bát đây này. Một câu nói đã khiến Trần Lão Thái nghẹn họng. Nha Nha ăn vốn dĩ chẳng phải là thịt ngỗng. Trần Lão Thái chỉ đành xám xịt mặt mày lùi mất. Thái Vân, Nha Nha trồng bao nhiêu ớt thế? Có thể để lại cho tôi mấy cây không? Vẫn chưa bắt đầu ươm mầm nữa. Nha Nha có khá nhiều hạt giống ớt. Mọi người tự đi mà hỏi con bé đi. Thế là trong lúc Nha Nha còn chưa hay biết gì, mấy cây ớt giống của con bé đã bị người ta nhắm tới. Thậm chí có người còn đến tận nhà Nha Nha hỏi giá. Vì hạt giống là do chị Giang Chi Niệm đưa, không lấy tiền nhưng phải nhờ ông Trần Bảo Điền ươm hộ. Nha Nha bàn với ông Bảo Điền bán 5 xu một cây. Ông Bảo Điền lấy 2 xu, Nha Nha lấy 3 xu. Vậy để ông đi thống kê trong thôn trước đã, rồi mới quyết định ươm bao nhiêu mầm. Dạ, ông nội Bảo Điền cứ xem rồi làm ạ. Từ khi mẹ Tống Xuân Chi có thể nấu cơm, bữa ăn của Nha Nha được cải thiện rõ rệt. Mới có mấy ngày thôi mà mặt Nha Nha đã tròn xe lên trông thấy. Vị Lãm Tinh, người thường xuyên thích bóp mặt Nha Nha, vừa chạm tay vào đã thấy sự khác biệt. Nha Nha, em béo lên một chút rồi hả? Mặt nhỏ sờ mềm hơn hẳn. Hình như dạo này em được ăn món gì ngon rồi. Là cơm mẹ em nấu đó ạ. Mẹ em nấu ăn ngon ơi là ngon luôn. Mẹ ơi, mẹ nấu cho chị Giang Giang một bữa đi. Mẹ nấu ăn ngon lắm. Chị Giang Giang chắc chắn sẽ thích mê cho mà xem. Làm xong rồi con mang sang cho chị ấy nhé. Sau một hồi bận rộn trong bếp, Tống Xuân Chi đã nhanh chóng nấu xong 4 món một canh. Nha Nha bưng mâm cơm lên, rồi đi đến siêu thị thời không. Chị Giang Giang ơi, mẹ em đặc biệt nấu đồ ăn cho chị nè. Mẹ còn bảo cảm ơn chị Giang Giang đã giúp đỡ hai mẹ con em. Món ăn vừa mới xào xong nóng hổi, hương thơm nức mũi. Giang Chi Niệm ngay lập tức bị mùi thơm ấy thu hút.